Con chào cô. Cô chào con. Dễ thương quá à. Nếu như bây giờ cô về ở chung với con thì con thích không? Dạ có. Có hả? Con có thương yêu cô không? Dạ có. Nói chung là ba con có vợ đó, con đồng ý không? Dạ đồng ý. Cảm ơn con. Tôi tên là Phạm Quốc Ái, năm nay 32 tuổi, hiện đang sinh sống ở huyện Bình Chánh. Đang công tác ở văn phòng thương mại phát triển thương mại Hồng Kông ở quận Nhất. Trai mà tên Ái ha. Cái công việc cụ thể là Ái là gì Ái? Em lái xe xếp tổng. Ái lái xe 32 tuổi. Quê em là ở đâu? Quê em thì ở Cà Mau. Cà Mau. Mời bạn nữ. Dạ, em chào chị Nam Thư ạ, chào anh Quyền Linh ạ, chào Chào khán em. giả. Em tên là Quỳnh Châu, em năm nay 32 tuổi. Công việc của em là nhân viên thu mua nguyên vật liệu sản xuất. Châu 32 tuổi, thu mua nguyên vật liệu sản xuất. Em quê ở đâu? Dạ, em quê ở Tiền Giang ạ. Vậy em làm việc ở quận mấy? Em làm ở khu công nghệ cao quận 9 đó chị. Làm ở việc ở quận 9. Bình tĩnh nha, không có gì phải run hết. Nhưng mà em ở đâu? Em ở quận Thủ Đức á anh. Cho đàn trai biết coi đàn gái ưu khuyết điểm thế nào. Ưu điểm của em á thì em thì là người hiền lành, dễ thương. Em là người có chung thủy. Khuyết điểm của em là thỉnh thoảng thì em ít nói, đôi khi làm cho đối phương cảm thấy mình thờ ơ, lạnh lùng. Nhưng mà có phải là mình thực sự thờ ơ hay lạnh lùng không? Tại em ít nói thôi chị. Nhưng mà ví dụ mình gặp đúng người mình có nói nhiều không? Dạ, quen lâu rồi đúng người hợp tính tình đó chị thì cởi mở với nhau. Mời đàn trai. Ưu điểm của em thì sẽ chịu khó được tất cả những công việc như áp lực cao. Em có khuyết điểm gì không? Khuyết điểm thì cũng không có nhiều lắm đâu. Bận rộn thời gian nhiều quá cho nên cũng không có đi chơi hoặc chăm sóc gì nhiều cho bản Bận thân. nhiều quá đúng không? Bên đàn gái cho tôi biết con đường tình duyên thế nào đi. Em thì có một mối tình, em quen người đó được khoảng 1 năm. Sau đó thì em được biết từ người bạn của bạn đó là bạn đó giả dối, cho nên là em và bạn đó đã kết thúc. Giả dối như thế nào? Tức là bạn đó là đã ổn định gia đình rồi, có vợ con rồi. Cái đó không phải là giả dối đâu em. Cái đó là lừa gạt á. Đúng rồi, lừa đảo luôn á. Có vợ có con còn nói mình không có, vậy là không được. Nhưng mà lúc đó là họ tiến tới hôn nhân chưa hay là họ sắp sửa thôi? Là họ đã lấy nhau rồi chị, và là vợ là đang mang thai. Nhưng mà em không biết hả? Tụi em yêu xa, ở xa với nhau á chị. Vậy người đó ở đâu? Người đó ở bên Trung Quốc á, là người nước ngoài. Thì khi mà người đó với cái bạn đồng nghiệp qua đây công tác, thì sau đó thì em mới liên lạc được với bạn đồng nghiệp đó. Thì lúc đó thì bạn đồng nghiệp đó mới nói cho em biết. Có lẽ sau mối tình đó em rất là sốc đúng không? Dạ, thì tại vì cũng là một mối tình đầu á chị. Rồi mình cũng mới ra trường. Khoảng thời gian đó thì mẹ em á cũng sợ, cũng ở bên cạnh em, rồi lên đây ở chung với em. Đó chỉ là một cái hư niệm và mình nên quên đi. Và rõ ràng là mình phải cảm ơn nó, bởi vì nó đã cho mình mạnh mẽ hơn. Nghĩ lại chuyện đó thì coi như là một cái bài học kinh nghiệm cho em thôi à. Hôm nay tới với Bản Hẹn Hò, chúng ta sẽ gác tất cả những chuyện cũ lại. Đó là tình trường của bên nhà gái. Ở bên nhà trai sao nè? Nhà sai thì có thể hơi phức tạp một chút xíu, tại vì mình đã trải một lần hôn nhân và bị gãy đổ. Đã ly hôn vào năm 2014. Em có con chưa? Dạ em có con, một đứa con trai và một con gái. Con gái bao nhiêu, con trai bao nhiêu tuổi? Con gái năm nay là 8 tuổi và con trai là 11 tuổi. Bây giờ trai con gái ở với ai? Sau khi ly hôn thì hai đứa con thì cùng ở với em. Mẹ cô đi xong rồi mẹ cô quay lại rồi gần đây nhất là quay lại là bắt đứa con nhỏ lại theo thủ tục giấy tờ để em phải bàn giao lại. Cuối cùng em quyết định là bỏ quê hương của mình về Sài Gòn ở luôn và cùng với đứa con trai. Rồi hai người có liên lạc với nhau gì nữa không? Hầu như là em không muốn liên lạc lại. Em chỉ liên lạc với con gái và nói chuyện qua FaceTime thôi. Lâu lâu cũng phải cho con trai nó về thăm mẹ. Dạ đúng rồi. Bây giờ coi như những người bạn ta cùng chăm sóc những đứa con đi. Bây giờ thì bạn đã sẵn sàng cho một cái cuộc hôn nhân mới chưa? Có lẽ em đã sẵn sàng cho một cuộc hôn nhân mới. Bạn gái ơi. Dạ. Bạn nghe câu chuyện như thế, bạn có lo ngại cái gì không? Hồi nãy em nghe chưa có rõ là bạn nam có 2 đứa con. Ái đang nuôi đứa con trai 11 tuổi, còn bé gái 8 tuổi thì mẹ nuôi. Ái đã từng một lần gãy đổ. Bạn đó là sống với con không hay là với gia đình nữa ha? Anh chỉ sống một mình với con trai anh thôi. Trong quá trình anh đi làm như vậy á, thì ai chăm sóc con anh ha? Buổi sáng con đi học, buổi chiều con sẽ tự động về. Sau khi hết giờ làm việc anh sẽ quay về nhà chăm sóc cho con anh. Tự đi về hả Ái? Dạ đúng rồi, mình thuê một cái nhà ở rất là gần trường. Trước đây thì mình tự đưa đi học. Bây giờ thì công việc đi làm hơi xa một chút thì mình đã mua xe đạp cho con mình tự đạp đi học và tự đi đạp về được. Ví dụ ngày nào mà ba đi làm về trễ thì khi mà con về rồi cũng tự chơi đợi ba về thôi đúng không? Đúng rồi, cái về nhà đợi ba, có thể là nó nấu được nồi cơm, đợi ba về nấu đồ món cơm ăn luôn á hả? Dạ. Giỏi hả?
Hiện nay em vẫn ở nhà trọ đúng không? Dạ hiện tại em ở dưới quê em đây, em thuê nhà em ở. Sắp tới nếu như em lấy vợ rồi mà có tính mình mua miếng đất nho nhỏ xây nhà không? Dạ có. Nếu hôm nay em được bạn gái thì ông bạn gái sẽ chờ em quen từ 1 đến 2 năm tìm hiểu thật chắc chắn, mà trong thời gian đó em sẽ cố gắng em mua một căn nhà mà là món quà em sẽ cưới người vợ đó về. À, mua căn nhà đó món quà cưới ha. Em gái em muốn tìm một người yêu thế nào? Người đó có ngoại hình nó tương đối, sống tử tế, quan trọng là có cái tâm. Nói chung là biết cách cư xử là được hả anh? Có chí hướng làm ăn, lo cho gia đình. Về ngoại hình á, có yêu cầu thế nào không? Không có xấu quá là được hả anh? Ví dụ như mặt đầy mụn hay là đầy rỗ, hay là tóc ít quá hay là gì đó thì... Đầy mụn đầy rỗ, Tức tóc là ít. Trời, dễ người nhìn chắc là xấu được thiệt đúng không? luôn. Đàn trai mình muốn người cùng đi với mình suốt một chặng đường còn lại như thế nào? Là một người có thể là có tấm lòng vị tha và có thể đối xử và với người lớn hơn và những người xung quanh mình đó, có nghĩa là một cách hiền hòa hơn. Tôi qua tôi coi đàn gái thế nào nha. Chào em gái, rất là xinh nè nha. Anh bên đây á thì có vấn đề là bây giờ anh phải nuôi con, anh vẫn ở nhà trọ, anh có cái khát vọng là khoảng độ 5 nữa anh sẽ mua nhà, và cái căn nhà đó anh sẽ tặng cho người vợ của anh. Tức là như là quà cưới. Đúng rồi, quà cưới đó đấy. Chị nghĩ là chắc là em sẽ cần thời gian một tí xíu để suy nghĩ đúng không? Trai nói chung là cũng dễ thương. Chào anh Ái. Dạ chào em. Bây giờ đi làm, sống với con, với con trai, anh có muốn đưa bé gái về sống chung với anh luôn không? Đó là tương lai, cái mình sẽ sắp xếp được một điều kiện thật tốt, mình sẽ đưa bé gái về sống chung. Thư hỏi một câu hơi nhạy cảm một tí, mà Thư nghĩ là bên nhà gái thực sự cần phải biết lý do tại sao gia đình mình đổ vỡ. Tại vì cô ấy không thuộc về người gia đình, cô ấy lớn mình 2 tuổi nhưng mà cô ấy vẫn có tính trẻ. Họ đi theo những cái trẻ hơn, họ không muốn chín chắn lắm. Dạ. Và không đồng hành với mình những lúc mà khó khăn nhất, cho nên là nó hay xảy ra những chuyện không vui. Mà cô ấy không có dịu dàng giống như người bình thường. Tại câu chuyện căng thẳng thì cô ấy sẽ làm tạo căng thẳng hơn nữa. Từ lúc đổ vỡ hôn nhân đến giờ mình không tin người con gái nhiều lắm. Giống như người ta hay nói là mẹ ghẻ con chồng. Anh đã chuẩn bị tâm lý cho anh, cho vợ anh và cho con anh chưa? Anh đã chuẩn bị rất lâu. Nếu anh không chuẩn bị thì anh đã cưới vợ sớm hơn. Và anh đã chuẩn bị cho con anh nó lớn hơn. Đến bây giờ bớt gánh nặng đi cho người phụ nữ kế tiếp của mình. Lúc anh cưới vợ của lúc con còn nhỏ thì người phụ nữ kế sẽ vất vả. Ví dụ cưới về thì mình chắc chắn mình phải có thêm con. Ví dụ như anh cưới một người mà dang dở giống mình thì nó dễ hiểu cho cả hai. Nhưng ví dụ Châu, một cô gái chỉ bước qua một mối tình và thậm chí đã từng bị lừa gạt, nhưng thực sự bước tới, anh nghĩ là anh sẽ làm như thế nào? Chắc chắn anh rất là một tấm lòng rất là to đó, một chỗ dựa tinh thần rất là cao. Người phụ nữ đó chắc chắn sẽ, nếu dựa vào anh sẽ an ủi bằng tất cả mọi thứ. Anh thì một cái là chỉ nhìn phía trước, nó không nhìn phía sau. Tức là anh sẽ sẵn sàng chia sẻ, sẵn sàng quan tâm, Dạ. quan tâm chăm sóc nhiều hơn nữa để bù lại những cái gì mà anh đã gọi là trải qua đó. Em nghĩ với một người mà đã trải qua một cuộc hôn nhân thì ảnh sẽ rất hiểu tâm lý của phụ nữ muốn gì như thế nào. Từ nãy tới giờ nói chuyện anh hình dung cái cô gái bên này như là một người như thế nào về ngoại hình? Chắc cô ấy cũng cao khoảng 1m50 đó, có khuôn mặt hơi tròn tròn dài dài nè. Thôi anh đã đúng rồi đó, tròn tròn là dài dài là đúng rồi đó. Từ nãy tới giờ chị hỏi rất nhiều câu hỏi mà chị nghĩ là những câu chị muốn hỏi thì em cũng muốn hỏi. Dạ đúng rồi chị. Thì em nghe anh trả lời xong em cảm thấy như thế nào? Em cảm thấy ảnh chân thành. Bây giờ mình sẽ nghĩ tới chuyện lâu dài nè. Nếu tiến tới lâu dài em làm được không? Tình cảm thì thường thường phải xây đắp bằng thời gian, phải tìm hiểu giữa đối phương như thế nào. Bước vào cái tình yêu đó và mình biết mình yêu một người đàn ông đã gãy đổ, đã có một đứa con thì tâm lý của em sao? Em sống cũng thoáng khi mà người ta đã không thể mà hạnh phúc với người cũ. Thì đối với em á là em cũng muốn tạo cơ hội với những cái người đó, miễn sao là giữa hai người có thể dung đắp được cái khuyết và ưu điểm với nhau á chị. Chị hiểu rồi. Rồi, cảm ơn tốt cưng. rồi đó, anh thấy Rồi. một cái suy nghĩ cũng tốt. Bây giờ mình phải gặp người thân. Hôm nay Ái đi với ai? Đi với con trai. Có con trai. Chào con. Con chào cô. Con tên gì? Con tên Phạm Quốc Đại. Phạm Quốc Đại. Con năm nay học lớp mấy rồi? Học lớp 3. Con chào cô. Cô chào con ạ. Thường quá à. Nếu như bây giờ cô về ở chung với con thì con thích không? Dạ có. Có hả? Con có thương yêu cô không? Dạ có. Nói chung là ba con có vợ đó, con đồng ý không? Dạ đồng ý. Cảm ơn con. Cái câu chuyện ngày hôm nay á, là anh nghĩ rằng là mọi người cũng hiểu. Bởi vì hoàn cảnh mà, không ai chọn cho mình một cái số phận, không ai chọn cho mình một hoàn cảnh đâu. Châu, hôm nay em đi với mẹ đúng không? Dạ
Em đi với mẹ. Chào cô. Chào Quyền Linh, chào Nam Thư. Dạ, Tôi là chào mẹ cô. của Châu. Châu Dạ. ơi, mẹ thấy người này cũng được, thôi cho nhau cơ hội để tìm hiểu. Cô có muốn con gái mình lấy chồng chưa? Cũng muốn rồi, chứ nay nó cũng hơn 30 rồi. Nhà mình được mấy người con cô? Có mình nó à. Con mình nên vậy đó hả? Ừ. Thôi vậy ái về nhà ở chung luôn được không? Không biết Ái có chịu không? Sao ái? Chắc em nghĩ là em nên lập nghiệp ở Sài Gòn nó sẽ nhanh hơn, và em quyết định sẽ mua nhà. Mua nhà Sài Gòn rồi rước cô lên ở chung luôn được không? Được thôi. Cảm ơn. Nói gì với cô đi. Dạ chào bác, nếu như mà lẽ bác thông cảm cho cháu về hoàn cảnh cháu rất là khó khăn, thì nếu cô thông cảm cháu thì sau này nó sẽ chăm sóc cho con cô thật tốt. Cảm ơn con. Dạ. Con cô của nó cũng thiệt thà dữ lắm, dễ tin người lắm. Cảm ơn cô rất nhiều nha. Châu, em có muốn nói gì với bé Đại không? Lúc đầu con cảm thấy xa lạ đúng không? Nhưng mà cô rất là thích con nít. Cô cũng rất là chiều con nít. Cho nên là con cứ cảm giác thấy thoải mái với cô ha. Rồi bây giờ thôi để cho ba con gặp cô coi sao nha. Mở rào. Rồi hai bạn cứ nói chuyện thoải mái đi. Chào em. Em chào anh. Anh đến đây thì có món quà tặng làm quà cho em nha. Dạ, cảm ơn anh. Công việc của anh á thì thường anh có làm về khuya không? Anh không làm việc khuya, thì thời gian anh ngoài công việc hành chính của anh là đi làm ở văn phòng, lái xe văn phòng xong thì anh còn nhiều việc kinh doanh khác, tại vì anh còn phải mua bán xe, sắp tới anh còn mở một cái quán nữa, nên là công việc của anh nó cũng rất là bận. Trong một thời gian nào đó thì anh làm dùng để nghỉ ngơi và chăm sóc cho con trai anh. Do anh bận như vậy đó, em có thấy khó khăn lắm không? Em rất thích người chăm chỉ làm ăn. Ví dụ như trong những ngày đi làm á là em không có thời gian nấu ăn hay gì đó thì anh có phiền ngại về điều đó không? Anh thì rất thích nấu ăn ở nhà hơn. Thường là anh sẽ nấu ăn ở nhà, tại vì ở nhà ăn nó sẽ ngon hơn. Anh cần một không khí gia đình á. Xã hội anh rất bươn chải rất nhiều và áp lực cũng rất cao. Có thể anh về nhà anh cần một không khí gia đình để cảm thấy dựa lưng vào cho nó êm ấm á. Em có thể giúp anh được việc đó không? Việc đó thì em nghĩ cũng không có khó đối với một người phụ nữ trong gia đình đâu. Nhưng mà việc nhà á, thì nam nữ có thể chia sẻ với nhau được hay không? Được, có gì đâu. Em nấu cơm, anh sẽ rửa rau, mình sẽ cùng nhau nấu các món ăn mà mình cảm thấy thích. Anh thì có nấu được nhiều món rất hay. Với con trai của anh, ví dụ như á, em sống cùng thì thỉnh thoảng bé nghịch, em chỉ ví dụ thôi nha. Anh muốn em cư xử như thế nào với con anh á? Đối với con trai của anh thì anh đã trang bị một kiến thức cũng như là nó rất ngoan và hiền, nó không làm cho em buồn. Tại vì nó không làm cho người khác buồn bao giờ, thậm chí là anh cũng vậy. Bé cũng ngoan với lại cũng tuấn tú rồi cũng hiền á, thì nhìn thấy em cũng thích. Tính hẹn hò đi. Em đang ở cái gì vậy nãy em nói cái gì anh không nhớ rõ lắm. Em ở gần chợ Thủ Đức á anh. Anh cũng không biết đó lắm, nhưng mà anh đoán chắc từ nhà anh đến đó chắc khoảng phải 50 cây số. Đâu dữ vậy? Em ở đâu? quận 8 á. Đã được là 50 anh. Tới đó làm gì cái 50 số em tính sao vậy? Tài xế mà đoán sai quá vậy? Tại vì anh chỉ đi trong nội ô không đi ra ngoài. 20 mấy cây thôi. Nó gần như vậy thì anh có thể đến thăm em, hoặc là tìm hiểu em một tuần có thể là 3-4 lần, hoặc có thể là nhiều hơn nữa. Anh thấy em như thế nào? Em cô gái xinh đó. Anh có gì để hỏi em không? Em có đủ tấm lòng rộng để đón nhận anh và con trai em vào một tương lai dài hơn hay không thôi. Nếu bây giờ em nói với anh á là được thì có thể là nó không thực tế lắm, nhưng mà em cũng sẽ mở cái cơ hội của mình, và em cũng mong anh cũng mở cơ hội, cho nhau cơ hội vậy đó. Anh cho nhau cơ hội như vậy, em có thể đợi anh từ 1 đến hơn 1 năm không? Anh còn rất nhiều thứ phải làm. Anh chưa thể nào có thể cưới em về ngay bây giờ, tại vì nếu em có thể cưới em về em sẽ rất vất vả. Anh không muốn người phụ nữ kế tiếp của anh sẽ phải vất vả. Cái tuổi của anh á bằng cái tuổi của em, cho nên là em hiểu được, cũng phải lo lắng nhiều. Cho nên là 1 năm 2 năm thì nó cũng không có là dài đâu anh. Quan trọng ta chăm sóc tình yêu trong 1-2 năm nó như thế nào. Anh nghĩ rằng tụi em cũng đủ lớn để có thể cảm nhận về nhau rồi. Chúng ta tiến hành bấm nút thôi. Để tay vào nút bấm đi các bạn. Em có đủ trái tim rộng lớn để đón nhận cha con anh hay không? Câu này rất là hay. Ta hãy nhắm mắt lại đi. Em có đủ để có thể chấp nhận hai cha con của anh ấy hay không? Chuẩn bị. 3 2 1.
Hết thời gian. Chúc mừng. Hay lắm. Chúc mừng em. Nắm tay nhau đi các bạn. Anh phải cảm ơn em gái rất nhiều nha. Dạ. Trái tim em rất là đẹp, trái tim rất là rộng mở để chấp nhận một cái điều mà có thể nói với nhiều người phụ nữ rất là khó khăn. Hãy trân trọng tình yêu đó nha. Anh nghĩ đây là một cô gái rất là tốt đó. Bây giờ nói với bác điều gì đi. Cảm ơn bác một tấm lòng thật lớn, và xin một con gái có tấm lòng cũng rất là lớn để chấp nhận một hoàn cảnh khó khăn như cháu. Nếu sau này cháu có thể tiến đến hôn nhân được với bạn gái thì cháu sẽ lo cho bạn gái thật nhiều, và bác nữa. Cháu thật sự cần một gia đình êm ấm. Bạn gái cảm nhận thế nào khi nắm tay chàng trai? Em cũng cảm thấy hơi ấm. Hơi ấm. Dạ. Tuyệt vời. Dạ. Hãy vun đắp cho cái tình yêu này thật nhiều nha. Hy vọng rằng chúng ta sẽ sớm đi đến hôn nhân. Chúc hai bạn hạnh phúc. Những chiếc vé xem phim của Cùng Đạp Xin để mốc 212 lý chiến thắng gửi tặng các bạn. Một nụ hôn đầu tiên chắc chắn sẽ có. Xin phép bác được hôn em một lần. Đúng không? Một lần hả? Một lần hiện tại thôi. Hiện tại. Đẹp, rất đẹp. Sao? Con trai đặc biệt là em không thích con trai lăng nhăng. Mà bạn này dễ yêu quá. Đâu ai cũng yêu được thì gặp em vậy rồi gặp người khác nữa thì sao? Đấy, câu hỏi đừng chúc em hỏi người kia nha. Dạ. Cái này cũng hơi căng á, tức là hơi rung động nhiều quá. hoang mang. Vậy sau tên xe đò chưa gặp cái mối tình nào mà gọi là mình để Em tên là Lý, em năm nay 26 tuổi, quê ở Tây Ninh. Em là nhân viên văn phòng ở quận Tân Bình. Rồi, bạn trai mình giới thiệu về mình á. Em tên là Nguyễn Hồng Cường, em đến từ Bình Thuận, năm nay em 27 tuổi và hiện tại thì em đang làm nhân viên IT tại công ty cổ phần công nghệ phần mềm NUS, cũng ở gần cái công ty của bạn bên kia luôn. Không biết là bạn ở Tân Bình mà bạn ở đường nào bạn? Dạ ở Cộng Hòa. Mình cũng ở Cộng Hòa luôn, mình ở chỗ tòa nhà Skate Bar. Dạ không biết. Hỏi tiếp đi. Đang hay mà, tiếp tục đi. Hỏi có gì thân quen nữa không? Bạn ở Tây Ninh, bạn có ở gần núi Bà Đen không? Dạ cũng gần gần. Mình cũng biết Tây Ninh nhiều rồi nhưng mà chưa có đi núi Bà Đen lần nào hết. Hy vọng lần này có cơ hội để xuống núi Bà Đen để khám phá núi Bà Đen. Vậy mà tưởng đâu ở Sài Gòn cũng gần, ở Tây Ninh gần luôn chứ. Thì nhắc tới Bình Thuận thì em nhớ tới gì địa danh vậy ha? Bình Thuận, Canh Cát. Cát hả? Dạ. Đồi cát ở Đồi Dương cũng rất là đẹp. Nhưng mà anh thì không phải ở đó. Quê anh ở Bình Thuận nhưng mà lại ở Đức Linh. Cái vùng của anh á thì nó chủ yếu là đồi núi. Và Bình Thuận, em thấy cái Bình Thuận, cái địa danh đó em cảm thấy rất là tự hào về quê hương mình. Nó có cái tên rất là dễ thương. Ví dụ như em ở là xã Đức Hạnh, gần đó thì có Đức Tài, rồi Đức Tín. Rất là hay. Nếu mà có dịp nào đó thì mời Lý về Bình Thuận chơi. Dạ. Rồi hôm nay Lý đến đây tìm một người yêu như thế nào? Dễ thương, tròn tròn chút xíu. Bạn ở đây mập dữ lắm luôn. Hình như bạn 90 mấy ký á. Bạn 92 được không bạn? Dạ hơi 70 được rồi anh. Mới nói thích tròn tròn mà. Cũng vừa vừa thôi anh Quyền Linh ơi. Điểm gì không thích? Hút thuốc. Biết hút thuốc không bạn? Dạ không, trước giờ em chưa hút thuốc. Dạ đặc biệt là con trai có khuynh hướng bạo lực. Em rất là sợ vậy. Đừng có giữ quá, nãy giờ thấy bạn này nói nhiều quá. Đâu nói nhiều chứ đâu có giữ. Nói nhiều chưa chắc Dạ. giữ. Nói nhiều chứ mình nạt cái nín mà. Em nghĩ là nam nên nhường bạn nữ chút xíu. Nhiều khi tính mình cũng điên điên lên, mình cũng cào cấu thì cũng sẵn sàng cho. Cho ta cào cấu không bạn? Dạ có chị. Wow. Tính em thì cũng không bạo lực, bởi vì em cũng có chứng kiến nhiều cái hoàn cảnh mà bạo lực gia đình và em cảm thấy rất là bất bình về cái chuyện đó. Nên em nghĩ là chính ngay từ bản thân mình cần phải làm tốt điều này đã. Nên là về cái vấn đề này bạn cứ yên tâm. Yên tâm ha. Mình giới thiệu một chút xíu về bản thân mình đi. Em chỉ được cái là em biết lắng nghe và quan tâm chia sẻ. Mà cái gì mà xấu là em nói thẳng là xấu. Em không có dối lòng mà khen đẹp được. Bạn bè cũng nhắc nhiều cho nên em cũng đang sửa. Không sao, chị nghĩ bình thường thôi. Mình cứ sống thật với bản thân mình là được. Em cũng hơi tệ chút xíu, không có giỏi nội trợ cho lắm. Em thích con trai em biết nấu ăn. Em biết nấu ăn không? Dạ em biết nấu nhưng mà nấu không có được ngon lắm chị. Dạ từ từ em tập ăn được. thì em thấy ngon, còn cái người ăn thì hên xui vậy. Mình đã trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Thời sinh viên cũng có 2 mối tình, rồi sau này đi làm thì cũng có 1 mối tình. Mới bây giờ cái mối tình dài bao nhiêu lâu? Khoảng gần 2 năm anh. Lý do tại sao mình chia tay? Sau một thời gian quen thì em cảm thấy là bạn nữ đó chưa có phù hợp với mình một vài điểm. Ủa tại sao mình nghĩ cái điều đó đã xảy ra rồi mà mình phải nhìn thấy chứ. Tình yêu nó nhiều khi nó cũng phải trải qua một thời gian rồi mình mới nhận ra được. Dạ không chị. Đầu vô không thấy không hợp đi, mất thời gian. Hơi lãng phí tuổi thanh xuân của người ta. Độc ác. Độc ác. Rồi
Trời ơi, nói một câu xanh rờn ác. Em nghĩ là trong cái việc mà tình trường nó cũng giúp ích cho bạn nữ trưởng thành nhiều hơn. Em nghĩ là vẫn còn có cơ hội rất là nhiều. Quen 2 năm mà. Chứ đừng quen ta 10 năm nó không hợp. Bạn hãy nói cho bạn gái biết mình có những cái ưu khuyết điểm gì. Biết quan tâm người khác, kể cả công việc của mình hay là công việc của người khác. Em cũng luôn luôn nhiệt tình, ga lăng. Cũng hơi dễ gần á, nên nhiều lúc đi về quê, cứ mỗi lần đi về quê mà không đi xe máy vậy thôi, đi xe đò. Cứ mỗi lần đi xe đò là ngay là được một cô ở đó. Anh vậy đó hả? Dạ. Sao? Tự nhiên cái mối tình xe đò của em nó giống như là định mệnh vậy đó, sét đánh vậy đó. Vậy là nhiều lắm à? Nhiều lắm luôn. Cứ mỗi lần đi xe đò là cô hả? Dạ cũng xác suất là cũng 3 lần thì một cô. 3 lần cô đó, giờ bạn đi cả 100 lần vậy đó hả? Chưa tới anh. Chắc người ta thấy mình dễ gần rồi người ta cũng bật đèn xanh cho mình luôn. Rồi bạn cũng dễ gần luôn. Nhiều lần nó xảy ra như vậy rồi em cũng sợ. Nên là dần dần cái em phải chuyển sang là đi phương tiện xe máy chứ không dám đi xe đò nữa. Vụ này ngộ à. Vụ này lạ lắm nha. Bên đây hơi hoang mang rồi nè. Không, anh nghe cái vụ này cũng hơi hoang mang tí. Theo em ý kiến thì sao? Con trai đặc biệt là em không thích con trai lăng nhăng. Mà bạn này dễ yêu quá à. Gặp ai cũng yêu được thì gặp em vậy rồi gặp người khác nữa thì sao? Thấy câu hỏi đôi chút em hỏi người kia nha. Dạ. Cái này cũng hơi căng á, tức là hơi rung động nhiều quá. Hoang mang. Vậy sau trên xe đò chưa gặp cái mối tình nào mà gọi là mình để mình tiến tới hôn nhân luôn hả? Về những cái mối tình của mình thì em vẫn nhớ nhất là cái mối tình đầu của mình á, là cái mối tình thời sinh viên á anh Quyền Linh. Dạ. Thì có kỷ niệm gì? Dạ cái nụ hôn đầu đời ở cái mối tình đầu tiên nó đặc biệt. Sao? Tả tôi lâu quá tôi không nhớ nụ hôn đầu đời. Kể nghe coi sao. Dạ. Cái nụ hôn chào chị Cát Tường. Không sao. Dạ. Cái hôm đó vậy cái bạn em nói là không quen nữa để tập trung cho việc học. Em đi về nhưng mà đi ra tới cửa cái tự nhiên bạn nó lôi em lại, đè em vô trong tường luôn. Ồ, cuối là bạn nó hôn em hả? Rồi tới gì nữa? Tự nhiên lúc đó em run anh. Rồi em có làm gì nữa không? Em lúc đó em đơ. Là lúc đó là hôn đầu tiên của em nụ hôn đầu tiên luôn á hả? Dạ, đó vậy là nụ hôn đầu tiên bị ép Là buộc bị đúng không? cưỡng hôn hả? Gần như là vậy đó chị. Rồi sao nữa? Nhưng mà cảm thấy nó đã. Giờ có thích hôn nữa không? Dễ sợ. Dạ giờ vẫn thích hôn anh. Rồi chứ có lúc thì hôn. Nhưng mà này nè, Dạ. người bạn gái mà ví dụ như ta cưỡng hôn mình, người ta Làm gì cưỡng gì ghê vậy? mình có nghĩ là người ta dạng quá không? Có gì? Có sợ cái người bạn gái mà mạnh dạn quá không? Dạ mạnh dạn quá em cũng sợ. Nhưng mà vẫn thích. Tức là nó thích nhưng sợ nhưng mà thích. Bây giờ tôi hỏi nè, trải qua cũng mấy mối tình rồi đúng không? Dạ. Bây giờ đã muốn tiến tới hôn nhân chưa? Dạ có vậy. Bây giờ ví dụ em tiến tới hôn nhân mà cái người bạn gái của em cũng trải qua nhiều mối tình, nhiều cái tình trường rồi thì em có ngại không? Dạ không. Em đã cho phép ở cái vế trước của em là như vậy rồi mà. Không, tại nhiều người ích kỷ đó, đàn ông vậy đó. Bạn gái của mình thì mình muốn sở hữu chiếm đoạt, muốn ở cho lâu rồi cuối cùng bỏ anh ta. Nhưng mà khi mình lấy vợ mình đòi người còn nguyên si ở đâu ra? Dạ không, em nghĩ có tình trường á thì cái bạn đó mới trưởng thành được. Nhờ cái đó mới giữ được cái tình cảm bền lâu sau này được. Chắc ha. Dạ. Rồi bao lâu nữa thì tiến tới hôn nhân được? Khoảng 3 năm nữa. Lâu quá vậy? Dạ. Tới đó nó không hợp. Tới 3 năm nó không hợp rồi sao trời? Thì 2 năm vậy. Lát mở màn lên 1 năm. Có thể à? Có thể lắm á chị. Nhiều khi đè hôn cái là thôi cưới liền luôn. Tôi nghiên cứu cái vụ này tôi tư vấn cho cô bên này mới được. Sợ mà thích. Em có bao nhiêu mối tình rồi? Dạ 2. 2. Mối tình gần đây nhất là bao lâu rồi? Dạ cách đây cũng lâu rồi chị, 4 năm rồi. Mà tại sao 4 năm không có ai? Hình như em ở một mình lâu quá cái em thành ra em thích một luôn. mình luôn. Em thoải mái khi được ở một mình hơn. Vậy tại sao hôm nay mình đến với chương trình? Em cũng sợ mình để lâu quá như vậy thì càng ngày em càng muốn một mình hơn thì em cũng phải kiếm bạn trai. Bao lâu thì mình nghĩ tới chuyện hôn nhân? Dạ chắc khoảng 1-2 năm nữa. 3 năm lâu quá đúng không? Dạ. Cũng được, nhưng mà 1 năm bắt đầu gia đình hai bên phải gặp mặt nhau rồi bắt đầu tìm hiểu rồi mình lên kế hoạch đám cưới. Em đi có ai đi theo ủng hộ em không? Dạ có ạ, có bạn bè của em. Mình thêm ý kiến của vài người bạn nữa coi sao. Em thấy thì bạn trai này cũng ngoại hình dễ thương, vui vẻ. Nhưng mà về cái tính cách dễ yêu này kia chị thì em thấy nói chung là sửa đổi xíu đi. Chứ em gái mình là nó không thích vậy đâu ha. Chị là làm chung với Lý hả? Đúng rồi. Nhờ chị nói đỡ như vậy. Nhưng mà em phải thay đổi thì mới nói đỡ được. Đó là em nói là lúc đó em chưa có quen ai. Nên là em sẽ sẵn sàng mở cơ hội và mọi người cũng mở cơ hội cho em. Nhưng mà đến khi mà em quen một người á thì em chỉ có yêu thương và chăm sóc bạn đó thôi chứ không có. Vậy là mai mốt vợ em không cho em đi xe đò Thì đi xe máy. Bạn Nam có đi với người nhà nào không?
Dạ có, em đi với em gái em. Dạ em chào anh Quyền Linh và chào chị Cát Tường. Rồi chào em. Em thấy anh hai em nói có những cái mà anh hai tốt, nhưng mà anh hai nói thành những cái mà người khác không hiểu mà cứ nghĩ đó là cái khuyết điểm của anh hai em. Ví dụ như là anh hai mở lòng đó là những cái lúc mà anh hai chưa có người yêu, còn khi có người yêu rồi thì anh hai rất là chung tình. Cái thứ hai nữa là anh hai rất là thương em gái, thương gia đình. Rồi không, cái này là em chắc chắn luôn chị. Dạ tại vì cái chị mà yêu anh hai em gần đây nhất thì em cũng rất là thân với chị đó. Không biết thì chị thấy sao, nhưng mà đối với em, anh hai em là một cái người mà em y như là thần tượng và muốn hướng tới một người chồng tương lai sau này của em. Có cô em gái Hy vọng rằng những cái lời phát biểu của cô em gái sẽ phần nào cứu cánh cho một cứu mớ cánh được cho cái mối lương duyên này. Cả màn lên. Chào anh. Chào em. Ở số bao nhiêu Cộng Hòa ta? Dạ 43 Cộng Hòa. Anh là 19A Cộng Hòa này. Nên chắc cũng gần. Quan niệm của Lý về tình yêu như thế nào ha? Dạ em thích mộc mạc, chân thành nhưng phải chung thủy. Em cũng không dám phán xét gì anh hết, tại vì mới tiếp xúc thôi, mình chưa có hiểu hết. Nhưng mà em mong là mình đừng có dễ siêu lòng vậy nữa, nếu không là tội nghiệp bạn nữ của anh lắm á. Đôi khi cái cảm xúc á nó đang ở cao trào nên mình chia sẻ luôn, chứ mà thực sự con người anh thì nó cũng rất là điềm tĩnh, điềm đạm. Em rất là ngang tàn, cho nên là phải có sức chịu đựng bền bỉ và dẻo dai. Anh nghĩ là anh làm được. Anh có chắc không? Em tìm đúng người rồi đó. Một cô gái rất là xinh xắn nha, rất cá tính. Em còn những cái ưu điểm gì em có thể đem ra thuyết phục bạn gái đi, chứ không là không bấm nút á. Bản thân anh là một con người làm việc có kế hoạch. Và anh quan niệm rằng á, là một người con trai á, thì đảm bảo cho người phụ nữ của mình có một cuộc sống nó bình yên, có một cái chỗ dựa vững chắc về sau này. Dạ đúng rồi. Thì anh nghĩ là nếu như mà em cho anh một cơ hội thì khi mà ở gần nhau, quen biết nhau thì lúc đó với cái sự cảm nhận về nhau nó mới sâu sắc được, nó mới chính xác được. Chứ mà 20 phút hoặc một khoảng thời gian ngắn thì anh nghĩ đôi khi cái sự suy nghĩ về nhau nó cũng chưa phải là chính xác 100%. Dạ. Rồi. Chúng ta sẽ suy nghĩ thật kỹ các bạn nha. Bấm hay không bấm là quyền của các bạn. 3 2 1. Hết thời gian. Bạn trai có hồi hộp không? Em vẫn còn chút phân vân cái vụ hồi nãy thôi, phải không? Cái vụ mà không, bạn trai nói có khi nói hơi lố chút xíu. Đúng rồi, trên kệ chưa biết nổi đâu. Chưa biết cách trình bày nữa. Một người cái mặt rất là phúc hậu thế này mà không lẽ nắm tay nhau một cái đi. Dễ thương mà, cặp đôi này rất dễ thương. Hy vọng rằng chúng tôi sẽ gặp các bạn ở trong một trang phục khác đẹp hơn. Chúc các bạn. Em chở bạn gái trong đồng nghiệp đi công việc ngoài đường là bạn bắt gặp rồi thì bạn sẽ xử lý như thế nào? Dạ chở cũng được nhưng mà đừng ôm thôi. Ôm té là sao? Đợi đường Sài Gòn không lúc té ôm xe được rồi. Thay mặt chương trình gửi tặng cho hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Đây là cặp loa sao mắt Y5. Gửi bạn mỗi người một cái. Đây là những chiếc vé xem phim. Chúc các bạn sẽ có một cái không gian thật là lãng mạn. Nào, hãy nắm tay bạn gái đưa lên xem phim. Nắm chặt đừng có buông. Vậy là các bạn nó không muốn giữ, muốn giật. Dạ đúng rồi, bạn muốn đá thủng khung thành đó chị. Dạ. Kỹ thuật đã được. Em bấm mà nó không lên á. Có mặt tội lắm. Ủa em có bấm mà nó không lên. Dự đoán không? Màu đỏ, cặp áo đỏ này rất là may mắn của ngày hôm nay. Bây giờ chúng ta sẽ tiến đến với tập đôi thứ hai xem như thế nào. Xin mời Hạ Màn. Và bây giờ mời bạn nữ của cặp đôi thứ hai. Mời bạn nam. Chào chị Cát Tường, chào bạn nữ và chào tất cả mọi người. Gấu trung thành không? Không vậy? Hôm nay là ngày gì? Gấu chó hả?
Gấu này là gấu yêu anh. Gấu yêu hả? Bạn tên là gì? Em tên là Lê Đình Ân, năm nay 35 tuổi. Hiện tại mình đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Việc gì em? Hiện tại em là nhân viên kinh doanh chị. Kinh doanh về mảng gì? Em cung cấp những cái thiết bị cho nhà hàng khách sạn, thiết bị inox cho nhà hàng khách sạn. Mời bạn nữ, bạn giới thiệu tên tuổi của mình. Dạ em tên Phạm Thị Yên. Năm nay em 23 tuổi, hiện em đang làm giáo viên mầm non ở quận Tân Bình. Vậy là mấy cô giáo yêu trẻ lắm đúng không? 23 tuổi, đã có mối tình nào chưa? Dạ em có 2 mối tình rồi chị. Mối tình gần đây nhất là chia tay hơn 1 năm. Điểm mạnh của mình là gì? Dạ em hát được, nấu ăn được. Vậy còn khuyết điểm của mình? Khuyết điểm của em là em nhiều ưu điểm quá, em không biết khuyết điểm của em chỗ nào nữa. Cái mối tình thứ hai này nó sâu đậm nhiều không? Không đậm quá mà cũng không ít quá. Nó hơi hơi, nó giữa giữa. Là do em với bạn đó không có được cùng quan điểm sống á. Em thì truyền thống mẹ em có dặn là phải giữ mình á, không có được tiến tới trước hôn nhân. Bây giờ còn giữ không? Dạ con. Đó, Giữ. Cái chốt Giữ cái chỗ đó. Phải giữ. Phải giữ, đúng rồi, phải giữ. ủng hộ em. Dạ. Vậy là cái bạn đó không muốn giữ, muốn giật. Dạ đúng rồi, bạn muốn đá thủng khung thành đó chị. Dạ. Cuối cùng bạn nó đá hoài không vô, bạn bỏ đúng không? Bên đây có ý đồ đá lũng khung thành không? Dạ không đâu anh, tại vì nếu mà em chơi thể thao thì trong bóng đá thì em cũng giữ khung thành, em là thủ môn. Sống thử thì em không sống thử. Mà đá thủng cung thành ta thì đá hoài. Đâu có đâu chị. Trời, cái đó em sống rất là lành mạnh. Bạn trải qua mấy mối tình rồi? Em trải qua được 3 mối tình rồi. Mình có tìm hiểu được nguyên nhân tại sao chia tay? Tại do công việc của em làm thì em tiếp xúc rất nhiều khách hàng. Trong đó khách hàng của em đa phần là nữ. Làm thì nhiều lúc em nói chuyện thì nó hơi ngọt, thì bạn nữ đó thì bạn hay ghen. Ghen, ta yêu thì phải ghen chứ. Trời, cái đó là vì cuộc sống, vì công việc. Nhưng mà bạn có phải là mẫu người sống chung thủy không? Dạ đúng rồi, em rất là nghiêm túc trong tình yêu. Hả? Bạn nữ mình có hay lúc ghen em đi chơi hay là có. em cũng... Nhưng mà tùy từng trường hợp á chị. Đáng ghen thì ghen, còn không đáng thì thôi mình bỏ qua. Ví dụ anh ấy đồng nghiệp rồi chở bạn gái trong đồng nghiệp đi công việc ngoài đường là bạn bắt gặp rồi, thì bạn sẽ xử lý như thế nào? Dạ chở cũng được nhưng mà đừng ôm thôi. Ôm té là sao? Đợi đường Sài Gòn đông đúc té chứ ôm xe được rồi. Cần gì ôm người. Bạn cần một mẫu người đàn ông như thế nào? Cao trên 1m7, tính tình thì hài hước, chín chắn, công ăn việc làm ổn định, sắp thành đạt, sẽ thành đạt và đang thành đạt. Bên đó sắp hay sẽ hay đang? Dạ đang chị. Dạ phải nhà ở Sài Gòn á chị. Em ở ba mẹ ở Sài Gòn á. Có nghĩa là chị lấy nhau ở Sài Gòn chứ không đi đâu hết phải không? Dạ. Anh có mấy căn nhà rồi anh? Nhà thì có 1 căn thôi em. Anh sống với ba mẹ. Dạ. Tuổi tác về thấy đồng ý không? Anh lớn hơn mình con giáp, bạn thấy phù hợp không? Dạ lớn hơn một con giáp thì nó cũng chín chắn. Dạ cũng được. Cái điểm gì bạn không thích ở người đàn ông? Tính gia trưởng nè, tính đàn bà nè, keo kiệt nè. Tính đàn bà là tính sao? Tính đàn bà là cu bo, kẹt xỉn, nhiều chuyện, ngồi bê, ngồi lê đôi mắt vậy đó. Tò mò, vậy đó chị. Có Không, mấy cái đó em không có à. Có một trong những thứ đó không? Không. Chào chị. Cái khuyết điểm của em là gì? Em thì hơi nóng tánh một chút. Có đàn bà không? Đàn bà thì không rồi. Có keo kiệt không? Dạ không. Có tò mò không? Dạ không. Có lục bóp phụ nữ không? Dạ không à. Em trong quan hệ tình yêu là em rất là cởi mở. Thí dụ như người mình yêu, mình cũng phải cho người đó một cái khoảng trống riêng tư, để khi họ buồn những cái việc gì đó, họ về trong cái khoảng trống đó có thể là họ đưa ra cái hướng giải quyết tốt nhất. Cái này được, cái này hay đó. Cần phải để phụ nữ có một khoảng trống để họ tự giải quyết như lúc buồn, đúng không? Tôi rất có thiện cảm với bạn về cái cách nói chuyện, cái tư duy của bạn. Nhưng mà bây giờ bạn thích một người phụ nữ như thế nào? Có da có thịt một chút. Cao thì khoảng chừng 1m55 tới 1m6. Biết chăm sóc cho bản thân chút, nên nghĩ về chuyện gia đình một chút. Nói chung là ở nhà em thì có mẹ, thì mẹ là một người rất là kỹ tính trong gia đình. Về nhà là mẹ làm hết công việc. Nhiều lúc phụ mà mẹ không cho phụ, cái đó em nghĩ em rất là thương mẹ. Thì em muốn kiếm một người giống mẹ. Nghĩa là sau này làm vợ sẽ là làm dâu đúng không? Dạ đúng. Cái điều quan trọng là bạn gái bên đó làm chung ngành với mẹ em. Cô giáo dạy trẻ? Dạ không, mẹ em là một người cấp dưỡng trong một trường mẫu giáo ấy. Được rồi, một chút nữa tôi sẽ hỏi bạn gái bên đây cái chuyện làm dâu đó coi sao ha. Dạ. Sao em cảm nhận, em thấy sao? Em lại thích một người biết phụ vợ làm việc này kia trong gia đình đó chị. Nội trợ hay là nói chung là không biết giặt đồ thì cũng phải biết lau nhà rồi. Còn việc làm dâu thì sao? Bạn có chấp nhận làm dâu không? Được, em làm được. Vậy là tốt rồi, được rồi. Hôm nay bạn nam có đi với ai không?
Dạ em đi với lại anh bạn bà con. Rồi, chào anh. Dạ chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường. Nếu về này nói về một người nam á, mà có hiếu á, thì khẳng định là Lê Đình Ân là một người con hiếu thảo. Phù hợp với Thì nói chung về cái tính cứng rắn, nói chuyện, rồi về cái chuẩn chạc thì hơn cái số tuổi nói ra. Hợp với nhau về cái tính tình là hai người hơi bị khó. Bên kia cũng khó tính, bên đây cũng khó. Thì nói chung là nó cái hợp, và cái hợp thứ hai nữa là nói chung là nói về cái hiếu thì hai bên đều muốn lo cho gia đình. Thì cái đó thì đồng ý, tại vì bên nào cũng muốn gia đình. Bạn nữ, mình có đi với người thân không? Dạ có, em đi với mẹ yêu dấu. Dạ chào cô. Chào anh Quyền Linh với chị Cát Tường. Dạ. Xin chào tất cả khán giả trên trường quay. Nếu mà nói mà cao giáo thì cũng không được cao giáo lắm, hơi thấp một tí. Cũng được cái là cũng hiền lành thật thà, mà cũng yêu thương ba mẹ. Thì cũng như cháu đấy, cháu nó cũng hiền lành thật thà và cũng yêu thương ba mẹ và các em trong gia đình. Đi làm về nhà thì là cơm nước rồi phụ giúp bố mẹ trong gia đình. Cháu làm việc nhà là cháu làm được hết. Chợ búa cơm nước các thứ là được, giỏi giang chứ không đến nỗi. Yeah. Hello. Good morning. Good afternoon. Ok, thank you, sit down please, ok. Trời đất ơi, cô giáo lanh dễ sợ luôn. Trời ơi chú đẹp trai quá chú. Chú làm gì chú đẹp? Sao mà cần phải người cao hơn là sao? Sở thích của em là mang về cô gái. Ví dụ gặp cái người lùn hơn mình mà người ta yêu mình quá nhiều luôn thì sao? Hơi khó hả? Tùy thuộc vào bạn nam đó có muốn làm như vậy không. Thể diện này kia, đi kế bạn gái thì người ta không muốn bao giờ mà bạn gái cao hơn mình một cái đầu hay là... Vấn đề là em có chịu đi với người thấp hơn mình không? Dạ chịu, em mang về búp bê luôn. Khỏi mang về cô gót. Mà không mang cũng cao hơn người ta, chịu không? Chịu luôn, cỡ chú là chịu hết á. Được rồi, thôi để hai người nói chuyện với nhau. Ca này khó quá. Nào kéo màn lên. Dạ, tặng anh. Món quà. Thì ở đây anh nãy có cái lý do là anh hơi thấp thôi, chứ còn những cái khác thì vấn đề đó vẫn ổn, vẫn ok. Thôi đứng lên cái cho bạn ngắm nghía cho kỹ cái coi. Em đứng lên em đo coi là đi búp bê hay là đi gì. Đo coi thì sao. Được mà. Cái này dài với này cũng 5 phân mà, được. Đi giày còn thấp hơn ta nữa đó. Nhưng mà ở nhà cũng mang giày một tấc không mà chú. Vừa thôi mang giày cao chi vậy? Thôi hai người nói chuyện nhau, đừng nói chuyện tôi nữa. Hiện tại em đang sinh sống ở đâu? Dạ em ở Hóc Môn. Hóc Môn, anh ở Bình Tân. Xa dữ vậy? Nếu mà từ anh lên em khoảng nửa tiếng đồng hồ. Nửa tiếng cũng xa. Sao không? Em cần 5 phút à? 5 phút chắc để anh sắm máy bay nha. Xuống đi, hai người đáp xuống. Hồi nãy em nghe nói anh nói là mẹ anh không cho anh làm gì hết. Chắc anh cũng không biết làm Không gì phải đâu. là không cho làm gì. Cái ví dụ như ăn cơm xong thấy mẹ ngồi nghỉ thì mẹ mệt thì anh xuống rửa chén, mà nói thôi đừng rửa, mà rửa dơ lắm để chút mẹ rửa. Mẹ nói vậy thì anh phải lao vô, mẹ đi ra con rửa cho. Mẹ không phải lo, không bể chén đâu. Đó, vậy đó. Cái đó là ý anh là không cãi lời mẹ thôi. Bạn gái cảm nhận sao bạn gái? Dạ. Trời đất Trời ơi, người ta tập trung vô câu chuyện là cứ suy nghĩ về ai hoài vậy nha. Tập trung đi, với tôi hiểu lý do của cô ế rồi đó. Ủa hiện tại anh đang làm cái gì ạ? Hiện tại anh đang làm kinh doanh. Kinh doanh là làm bên công ty hay là Đúng rồi, riêng? anh đang làm kênh công ty. Dạ chừng nào thì anh lập gia đình? Khoảng từ 6 tháng tới 1 năm nữa. Nhưng mà em cũng còn đang đi học liên thông lên đại học á, nên là em phải khoảng tầm 2 năm trở đi nữa thì em mới lập gia đình. Tôi nghĩ cái khoảng thời gian đó cũng hợp lý cho em để em hoàn tất cái việc học của em, với lại cũng đủ thời gian để tìm hiểu nhau. Dạ anh biết hát không, anh hát cho em nghe. Ánh mắt yêu thương ta trao phút giây ban đầu, cảm giác yêu nhau cho ta luôn nghĩ đến nhau. Có lẽ hôm nay hai ta đã yêu nhau rồi, mình cùng chung lối nhé em người ơi. Cô giáo đáp trả lại một đoạn đi. Mơ một hạnh phúc mãi mãi chỉ riêng em thôi, có quá lớn lao không anh, để em được thấy mãi những khi anh cười, thấy mãi anh trong niềm vui, và sẽ mãi luôn được gần
Bên anh. Trời ơi trời. Tôi vừa mới tính khen bà cũng quất 2 cái chữ cuối cho bà mới chịu à. Thôi được rồi, hát xong là cảm nhận đủ rồi đó. Suy nghĩ kỹ nha. 1 2 3. Hết thời gian. Tại sao bạn này không đồng ý nhấn nút? Anh nói là 6 tháng tới 1 năm thì em thấy là tuổi của anh cũng lớn rồi nên là anh cần lập gia đình sớm hơn em. Đây. Không chấp hành luật lệ. Cái này là không Dạ, có được luôn á. Tại sao vượt đèn đỏ đi đâu vậy? Dạ. Hả? Vô bệnh viện hả? Dạ không Chị Cát Tường. Chào bạn. Em tên là Bích Thủy, năm nay em 32 tuổi. 32 tuổi? Dạ. Wow, trẻ quá. Em đang làm việc gì, ở đâu? Dạ, nghề của em là kỹ sư cơ khí. Kỹ sư cơ khí hả? Dạ. Dữ nha. Kỹ sư cơ khí nhưng mà em làm văn phòng á, thì nó cũng nhẹ hơn. Rồi, chúng ta sẽ nghe bạn trai giới thiệu sơ lý lịch của mình. Chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường. Em tên Bình, 32 tuổi. Hiện tại kinh doanh là buôn bán linh kiện máy tính. Hiện ở tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh. Rồi hiện nay bạn ở đó với ai? Nhưng mà riêng anh. Ở một mình luôn? Em kinh doanh riêng em làm. Bạn trải qua mấy mối tình rồi? Dạ 3 anh. Mối tình gần nhất đây là chia tay lâu chưa? Gần 2 năm anh. Lý do? Tại không hợp nhau. Cụ thể về cái gì? Hai người không cùng quan điểm anh. Không cùng quan điểm mà sao tới 2 năm mới phát hiện vậy bạn? Thì khi mà tìm hiểu đã đến hôn nhân ấy chị, thì người ta không chịu gì. Người ta sao? Không chịu chị. Không chịu? Dạ. Lý do tại sao ta không chịu bạn? Thì người ta đang muốn đi làm phụ giúp gia đình đó chị. Coi như bạn gái nó không hợp đúng không? Bạn nói về những cái điểm mạnh và điểm yếu của bạn đi, cho bên đây bạn nữ đang nghe. Và điểm mạnh của em là vui vẻ, hòa đồng, biết thương người, biết lắng nghe. Còn khuyết điểm em là hay quên chị. Với lại nữa em rất là dễ tính. Dễ tính hả? Dạ. Dễ tính tức người ta ai nói gì cũng nghe hết. Dạ cũng tương tự vậy anh. Có mềm lòng như anh nãy không? Dạ không anh. Rồi để mình hỏi bạn nữ một tí. Tại sao mình chưa có bạn trai? Tại em nghĩ là hồi nhỏ em bị sốt bại liệt á. Tuy là bình thường á, nó đi đứng thì nó bình thường nhưng mà nó thẩm mỹ nó không được đẹp cho lắm á. Không, chị thấy bình thường, không sao. Em bị sốt nhưng mà dạng cũng nhẹ, với bạn may mắn hơn so với những bạn cũng bị như em. Chào em. Không sao, rất lạc quan, rất tự tin, bình thường. Anh xin chia sẻ một chút xíu này. Cái đó không may mắn trong cuộc sống. Nhưng mà với xu hướng bây giờ anh thấy những người đàn ông đó, họ cũng không quan tâm về điều đó đâu. Quan trọng là cái tấm lòng, quan trọng là mình cái sự chăm sóc và hiểu nhau trong cuộc sống thôi. Không muốn lo gì cả. Lúc trước em cũng nghĩ như anh, bởi vậy em mới mở lòng ra yêu hai người. Tại vì trước khi yêu em cũng có nói với người ta, em sợ tổn thương. Em hỏi người ta có được hay không. Đó là người ta nói được, nhưng mà yêu một thời gian người ta như vậy. Bẵng đi thời gian em không tin nữa, nhưng mà bây giờ thì có chương trình này nè, em thử coi là em có nằm trong cái số may mắn không chị? Em cần một người bạn trai như thế nào? Cái yêu thương nhau là chuyện bình thường rồi. Cái quan trọng nhất là phải tôn trọng. Rồi em thích bạn trai ăn nhiều quá chị. Vậy là anh đó em. Anh ăn mấy tô mà để vô là mút hết tô này tô kia. Bạn gái rất là xinh xắn, rất là dễ thương mà. Thôi cái đó mình cho qua trong cuộc sống này thì mình không nhìn sao. lên không ai, mình không bằng ai, nhưng mình nhìn xuống nhiều người cũng bằng mình lắm. Ha, mình cứ... Em thấy em may mắn lắm chứ. Có anh nhiều nghĩ may rằng mắn là trong cuộc sống lắm. rồi chia sẻ với em nha. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu. Bạn trai nghe bạn nữ nói thế thì bạn cảm giác như thế nào? Thì đối với em trong cuộc sống á, có người lành lặn, người không lành lặn. Thì nếu mà biết phấn đấu và sống thì tốt. Chỉ đơn giản vậy đúng không? Phấn đấu sống là hết sức quan trọng. Cái quan điểm của mình trong tình yêu là gì hả bạn trai? Thực lòng, yêu thương nhau, biết chia sẻ, quan tâm. Đơn giản là như vậy thôi. Đúng rồi, bạn bên đây cũng cần như vậy thôi mà. Hồi nãy mình đang chia sẻ thì anh Linh qua tới mình còn ngắt cái đoạn ưu điểm của bạn. Mình nói đang tới tự tin lạc quan đó. Dạ. Em lạc quan lắm. Với lại em là một người rất là quan tâm gia đình, có hiếu với bà mẹ. Em có ưu điểm vậy thôi. Bây giờ bạn nam có những cái tật xấu thế nào mình có thể chia sẻ bạn gái bên kia? Dạ, tật xấu của em là hay quên, với lại nữa là gì nữa? Đi xe đèn đỏ, nhiều đỏ. Trời ơi, bên đây người ta mới nói người ta không có thích không người có được bạn nha. trai mà không chấp hành luật lệ. Cái này là không Chào có chị. được luôn á. Tại sao vượt đèn đỏ đi đâu vậy? Dạ. Hả? Vô bệnh viện hả? Dạ không chị. Đi đâu vượt đèn đỏ? Thì em chạy quen rồi chị. Quen cũng không được nữa. Kỳ vậy? Anh nói đây á, vượt đèn đỏ là một hành vi hết sức là nghiêm trọng và nguy hiểm đến tính mạng, không chỉ cho mình mà cho người khác nữa. Dạ. Đấy,
bất kỳ cái điều gì diễn ra thì anh nghĩ rằng không nên vượt đèn đỏ. Cho dù có cái gì đi nữa, ví dụ bận bịu hay một cái việc gì đó mà nó nhanh hơn nhiêu đâu, 1 phút là tối đa à. ha, cái này anh khuyên là không nên làm. Còn cái tật xấu gì nữa không? Khai thiệt. Dạ không chị. Tật đó là xấu quá rồi. Mình đã nghĩ tới chuyện hôn nhân chưa? Dạ chắc cũng có chị. Bao giờ thì mình có thể Cuối năm hoặc sang năm sau. mọi thứ mình cũng đã chuẩn bị sẵn sàng. Dạ rồi chị. Về tuổi tác bạn có đặt ra cái chuẩn gì không? Dạ không quan trọng chị. Nếu mà hợp nhau được. Không, mặt rất là dễ thương. Chị tin em đó nha. Dạ. Hôm nay mình có đi với ai không? Dạ đáng lẽ em đi với em gái em mà đi công tác thôi. Còn bạn gái có đi với ai không? Dạ em đi với bạn thân của em. Rồi bạn em đâu? Chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh. Em chơi với Thủy 15 năm rồi. Em không nghĩ là Thủy khiếm khuyết ở cơ thể, bởi vì là ở Thủy có một cái năng lượng sống rất là tự tin, lạc quan. Và Thủy thì đặc biệt rất là chu đáo. Như em thì người vụng về, cho nên đi là Thủy lo cho em từ A tới Á hết luôn. Vậy. Với lại Thủy quan tâm bạn bè lắm, với lại đảm đang nữa. Thì em nghĩ là đúng là một cái mẫu người mà anh chọn luôn. Thì với lại Uyên thấy anh này dễ thương lắm Thủy ơi. Thấy anh không có ăn mặc không có chỉnh chu á, cho nên em nghĩ anh sẽ không phải là người khó tính lắm. Anh sẽ bỏ qua những cái khiếm khuyết đó của bạn em. Với lại bạn em rất là tự lập, có thể lo được hết mọi chuyện. Cho nên là em hy vọng là sẽ có đám cưới vào tháng 12. Dạ em cảm ơn. Để chuẩn bị Tết luôn đúng không? Đây, chúng ta sẽ gặp mặt nhau. Chúng ta sẽ có 2 phút để nói chuyện với nhau. Kéo màn. 2 phút gặp nhau, bắt đầu. Chào anh. Đến Trình có quà tặng em. Dạ em cảm ơn anh. Anh nói trước đi. Thì đối với em mà trong cuộc sống, một người như em á, thì em nghĩ sao? Nói chung em cũng muốn nó tròn như một người phụ nữ, sinh ra lớn lên, yêu đương, kết hôn, có con. Nhưng mà nếu mà mình không được may mắn thì em thấy mình vui vẻ sống thôi. Tại em lạc quan lắm. Em thấy cũng tội cho anh, tại vì lỡ mà anh không thích em á thì anh lại mất một cơ hội tìm bạn nữ khác tốt hơn. Em thấy tội cho anh chút xíu vậy đó. Dạ. Không sao em. Dạ. Còn ở trên đây thì chương trình tạo cơ hội cho mình ra ngoài đời mình tìm hiểu nhau mới là quan trọng nhất. Đúng rồi. Bạn trai cảm nhận bạn nữ thế nào? Thấy cũng được anh. Được thế nào cụ thể? Dễ thương. Rất dễ thương chứ. Dạ. Với lại nữa cũng rất là tự tin, thoải mái. Dạ. Gia đình anh có mấy người? Hiện tại giờ anh sống với ba mẹ với em gái. Em thích người có hiếu với gia đình anh có nằm trong cái số mà có hiếu với ba mẹ không? Nói chung cũng có. Theo em thì mình quen nhau á, bao lâu em cưới? Em không có quy định ngày tháng. Cảm giác lúc nào mà mình muốn luôn ở bên nhau thì mình cưới nhau thôi. Cứ yêu đi. Rồi cảm giác thời gian nó tới thì mình thì cưới thôi. Vậy cưới xong rồi em cũng mấy đứa con? Em thích nhiều. Bởi vậy em thích 3, 4 gì đó. Tại mỗi lần Tết hay là lễ gì ở nhà em vui, cháu chắc rồi nó đông vui, em thích như vậy á. Có đủ khả năng để chăm sóc để nuôi vợ con không? Dạ đủ. Tự tin ha. Rồi, mọi người nói một câu chúng ta sẽ tiến hành bấm nút. Gặp nhau ở đây á thì chưa biết nhau gì nhiều, thì anh cũng hy vọng cho cơ hội để tìm hiểu thêm. Dạ em cũng hy vọng anh cho em cơ hội. Mình không có nói vậy. Mình hy vọng mình cho nhau cơ hội. Chứ không có nói em hy vọng anh cho em cơ hội. Cơ hội chúng ta đều ngang nhau. Chúng ta cho nhau cơ hội nha. Mới đúng nha. Dạ. Nào hãy để tay nút bấm với các bạn. Nhiều khi là người ta may mắn mới lấy được bạn, một người phụ nữ chăm sóc gia đình. Hồi nãy tôi nghe bạn của bạn nói một câu là đó, em đi mà bạn ấy lo cho em từ A đến Á là quá tuyệt vời rồi. Chúng ta chỉ sợ khuyết tật trong suy nghĩ thôi các bạn, không sợ điều gì cả. Nào, suy nghĩ thật kỹ. Quyết định. 3 2 1. Chúc mừng các bạn. Tôi thấy bạn trai vừa đếm 1 bạn trai bấm liền luôn. Cho lại cơ hội anh. Đây. Chúc mừng các bạn nha. Cảm ơn anh. Gửi tặng hai bạn nước xịt cái căn nhà nào của người lớn tuổi mà có con gái trưởng thành? Dạ đối với em thì rõ ràng lắm, đối tác là đối tác mà
công chuyện làm ăn của mình thôi chứ mình cũng không dám đề cập tới. Mà mình có quyền có cảm tình chứ. Trời, cảm tình em ta quỷ lòng nữa. cái lúc đó thì mình cũng chưa gặp ai mà có con gái lớn. Cũng có người mai mối cho em là cũng có bạn gái ở bên quận 5 thì cũng có nhà cửa đàng hoàng, nhưng mà tại cũng đi chơi coi phim 1-2 lần nhưng mà em cảm thấy không có cảm xúc với bạn ấy nên là em không quen. Thôi đúng không? Vậy thì bây giờ cái mẫu người con gái của em là phải như thế nào thì em mới có cảm xúc nè? Dạ em thì đơn giản lắm. Bạn gái thì ngoại hình là cao khoảng 1m50 trở lên, biết chăm lo cho gia đình, biết yêu thương cha mẹ hai bên và biết kính trên nhường dưới là được rồi chị. Còn về hình thức thì sao? Về hình thức là dễ nhìn là được rồi chị. Dễ nhìn là được. Dạ. Rồi em dễ dãi vậy luôn á hả? Sao chị dễ nhìn mới khó đó. Cái dễ nhìn đó mới dễ mà mới khó đó nha. Sao là dễ nhìn chưa biết nha. Không phải đơn giản đâu. Cưng nghe vậy cưng thấy sao cưng? Dạ không biết tiêu chuẩn dễ nhìn của bạn là như thế nào. Đó. Nói nghe nè. Trời ơi, rồi tự dưng tới lúc mà đi tìm kiếm một nửa kia của cuộc đời mình thì lại gặp một cô gái trinh nguyên như vậy, trong trắng mà duyên dáng mà giỏi giang như vậy, thì em có thấy là giống như là em bắt được là trúng số không? Dạ thì em cũng nghĩ vậy ạ. Tức là ông bà độ em đó đúng không? Dạ đúng rồi, người chứ ta ở đâu nói ra? là, dạ người ta nói là ở hiền gặp lành nên chắc em ở hiền thiệt. Cái chị cũng chắc là em ở hiền thiệt luôn á. Trời ơi. Ở hiền mà sao gặp mấy người kia ta tưởng đâu giật điện thoại không? Rồi con bé này sao nè? Dạ, em xin kính chào quý vị khán giả, chào chị Hồng Dân, chào anh Quyền Linh và bạn nam ngồi bên ạ. Em tên là Lê Thị Lệ Hoa, năm nay 30 tuổi. Hiện tại công việc của em là phụ trách mảng tuân thủ trách nhiệm xã hội của một nhà máy sản xuất vải ạ. Ở đâu cưng? Dạ, về quê quán em có một câu đố nhỏ cho bạn nam. Quê quán của em hả? Dạ đúng rồi. Rồi đâu em đố bạn đi, coi bạn Dạ, nhận ra quê của em mình có một câu đố nhỏ là coi xem như là nhìn hình đoán chữ ạ. Nếu như bạn nhìn cái bức hình này và đoán thử quê quán của em ở đâu. Cũng dễ à. Vô cái là rối não liền nha bạn trai ơi. Đây là bức tranh bạn gái vẽ và yêu cầu bạn trai đoán xem quê cô ấy ở đâu qua bức tranh này. Dạ, Măng cục đó. Em nghĩ là ở Bến Tre. Dạ không đúng. Đúng dạ, không? Dạ chưa đúng. Chưa đúng. Dạ chắc là ở Vĩnh Long ạ. Vĩnh Long. Dạ Đông Nam Bộ. Miền Đông Nam Bộ một lần nữa. Trời ơi, măng cục đó, miền Đông Nam Bộ đó. Thì ông giúp người ta đi, bên đàn trai có quyền tương trợ mà. Dạ chắc là ở Bình Phước à. Bình Phước. Dạ hàng xóm, em ở Bình Dương. Đồ khó quá. Bình Dương. Bình Dương. Măng cục thì đâu cũng có hết cô gái. Dạ. Vĩnh Long cũng đúng, Lai Thiêu cũng đúng mà, dạ. Đồng Nai cũng đúng. Dạ rồi chính xác. thậm chí là Bến Tre cũng đúng. Dạ. Rồi ở Tiền Giang cũng có măng cục, nhiều nơi có măng cục ngon lắm ha. Dạ tại vì em ở ngay Lấy Thiêu luôn ạ. Lấy Thiêu đúng rồi đó. Dạ. Phải nói là ở Lấy Thiêu chính xác hơn. Đúng rồi. Rồi, Đúng rồi. đó là câu đố. Mà quê mình Lấy Thiêu nhưng mình làm ở đâu? Dạ hiện tại em sinh sống và làm việc tại Bình Dương luôn ạ. Tại là Bình Dương luôn. Dạ. Bình Dương là ở thành phố mới hay là ở đâu? Dạ em sống ở Thuận An và làm ở Bầu Bàng. Bầu Bàng, làm việc ở Bầu Bàng. Rồi em trai? Dạ em xin tự giới thiệu, em tên là Lương Đình Thanh. Hiện tại em 31 tuổi. Em công tác và làm việc tại huyện Nhà Bè. Dạ giờ hộ khẩu em ở Nhà Bè luôn ạ. May Nhà Bè? Không, huyện Nhà Bè ạ. Quê Nhà Bè? Dạ. Làm công việc gì? Dạ em kinh doanh bên lĩnh vực xây dựng. Vật liệu xây dựng hả? Xây dựng anh, thiết kế và thi công xây dựng. Thiết kế thi công ha. Dạ. Một người ở Nhà Bè, một người ở Lái Thiêu, Bình Dương, ở Bầu Bàng chứ. Dạ. Em có những cái ưu điểm khuyết điểm gì em trai? Dạ ưu điểm của em là nhiệt tình, vui vẻ, biết yêu thương cho gia đình và biết chăm lo công việc, có chí cầu tiến cao. Và em không biết ăn nhậu, không hút thuốc, không cờ bạc và biết nấu ăn. Rồi vậy quá tốt. Có tật xấu gì không? Dạ về khuyết điểm thì chắc là em hơi chút nhát một chút nên là cũng mấy năm rồi chưa có người yêu. Nhút nhát. Mời nhà gái. Em giới thiệu đi. Dạ về ưu điểm thì bản thân em là một người hòa đồng, biết lắng nghe, chia sẻ và sống có trách nhiệm. Dạ còn khuyết điểm của em á, thì cái về
bản thân em trong giao tiếp thì em không phải là một người chủ động, nhưng mà nếu như mà có một người chủ động trò chuyện thì em bắt sống được. Là sao? Tức sao? là Em bắt sống được. Dạ em bắt sống người ta bắt được. sống được. Dạ đúng rồi, chứ em không có chủ động lắm. Dạ Tức là có người khơi mào ha. Dạ. Là em tiếp sức liền á. Dạ. Còn khoản nấu ăn thì cũng vừa là điểm mạnh mà cũng vừa là điểm yếu của em. Em có thể nấu ăn được, nhưng mà với điều kiện là có người giúp em sơ chế nguyên liệu. Yên tâm, bên đây nấu ăn được mà. Dạ. Chứ giao cho em nguyên con gà hoặc là nguyên con cá là chắc bốn mắt nhìn nhau. Là em không biết làm đúng không? Dạ đúng rồi. Thôi cái đó bình thường mình mua sẵn, làm sẵn về mình làm thôi đúng không? Dạ. Mà lặt rau biết lặt không? Dạ cái đó là chắc chắn được. Nó cũng là sơ Dạ, chế. cái đó yên tâm đi, cái đó thì em làm được ạ. Yên tâm, đàn trai làm Dạ. được hết á. Hôm nay tao nói làm được luôn á. Bên này ta đừng nói để cho thấy có những cái người ta làm được, nhưng mà tại người ta nói không rõ thôi. Chứ gà hả, không phải ai biết làm. Trời ơi, cho chuyện gà rượt nhau từ sáng tới tối rồi cười thôi chứ không ăn được nhau luôn á. Dạ thì có người chuẩn bị sẵn thì em có thể nấu được ạ. Rồi, em gái có mấy mối tình rồi? Dạ nói ra hơi ngại nhưng mà thiệt tình là chưa trải qua mối tình nào. Ít trời. Dạ 30 tuổi rồi mà chưa trải qua mối tình nào. Dạ em chưa yêu ai mà cũng chưa ai thích em. Không hiểu tại sao. Ủa cái môi trường của em đâu có thiếu tức là nam nữ đầy đủ chứ đâu có thể nào là nữ không được đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Mà không thèm để ý ai hết. Nói chung á, bản thân em tự thấy là cuộc sống nó khá là đơn giản, cứ gói gọn từ nhà đến công ty rồi từ công ty về nhà. Mối quan hệ xã hội nó cũng rất là ít, thành ra em cũng ít có cơ hội là tiếp xúc với là nhiều người, cũng cho nên là chưa có tìm được người hợp với mình. Bên đàn trai tò mò chạy qua. Trời ơi. Dạ, em chào anh. Duyên dáng vậy nha, mà rất không có là duyên dáng. năng động nữa. Nhìn thấy nghe cái tính cách là thấy cũng năng động rồi. Mà chưa có mối tình nào mà không ai yêu mình không yêu ai hết. Dạ. Có yêu đơn phương một người nào chưa? Dạ chưa. Kỳ vậy ta? Thích đàn ông hay thích? Dạ dĩ nhiên là thích nam ạ. Thiệt không? Dạ thiệt, thích có nam. Ai nói em là kia không? Dạ không có. Kỳ vậy ta, 30 tuổi rồi. Dạ. Xem phim. Bạn này bạn không thích ai mà bạn nói là cũng không ai thích bạn. Kỳ Sao vậy ta? Kỳ vậy trời? Vậy chứ giờ em thích cái gì? Em và do em không có chủ động trong giao tiếp á, nhiều lúc mọi người nhìn vô trong công việc em cũng khá là nghiêm, chắc mọi người nhìn vô thấy em khó gần. Đâu cũng dễ gần mà, thật sự thấy cô này dễ gần đó. Ông rất là duyên dáng. Nhưng mà ở trong công ty giờ làm sếp chưa? Dạ cũng có quản lý chút ạ. Hèn gì, tức là làm sếp thành ra là người ta không dám đụng. Quản lý mà gì đã la vậy người ta là quá người ta không nghiêm khắc trong công việc nữa, thành ra ta né. Đó chứ không phải là gì hết trơn. Trời Tìm ơi, ra thiệt nguyên á. nhân rồi. Coi như bỏ qua tuổi thanh xuân nó phí dữ lắm luôn rồi đó. Thôi được rồi, bên này đi. Coi bên đây sao nha. Dạ. Em nói nghe nè, bên đây tôi là sếp á, rồi bên đó là Rồi bên đây cũng là cũng sếp mà chưa biết sếp gì à. Bây giờ hỏi coi bên đó là đi không biết sếp gì đây nè. là phân phối vật liệu xây dựng hả bé? Có sếp không? Em cho chị. Nhưng mà cái đó bé phân phối giùm người ta hay là vật liệu xây dựng là của bé, cái công ty đó là của bé? Dạ công ty của em luôn chị. Công ty của đàn trai luôn, trời ơi. Nghi rồi, tôi nghi rồi. Gì đâu nghi. Tôi thấy cái thần thái này là tôi nghi là sếp chủ. luôn, nói chung là hai người sếp hết. Không, bên em phải sếp, bên đây là chủ. Hả? Bên đây là chủ cái doanh nghiệp đó. Chủ luôn. Còn bên đây là sếp, bên đây là dưới quyền bên đây. Tức là bên nữ bên nữ tôi là dưới game bên đây. Không phải dưới game, ta sếp bên đó cũng dữ lắm á. Bên đây tao quản lý thôi. Em có mấy mối tình này nói cho bà mối nghe coi. Dạ em đã trải qua 2 mối tình. Mà một mối tình thì hồi còn đi học nên cũng chẳng đi đến đâu. Còn mối tình thứ hai thì quen được cũng 2 năm và chia tay cách đây cũng hơn 2 năm rồi. Lúc đó tại sự nghiệp thì chưa ổn định. Lúc đó em muốn là có nhà cửa, công việc ổn định hơn thì em mới có nhà có cửa ổn định, thì em không muốn cho vợ con phải khổ. Và bạn gái thì không hiểu và nói là em tìm lý do để không thật lòng. Ý là bạn gái là muốn nói là em không thật lòng bạn gái nên chia tay. Bây giờ thì em cũng
tạo dựng sự nghiệp và có công ty và có nhà ở đây rồi. Có nhà luôn hả? Dạ. Là em mua nhà rồi? Dạ. Mua nhà cách đây bao lâu? Dạ cũng được hơn 2 năm rồi. Trời chị. ơi, Hơn 2 năm rồi. Tại giờ sao lúc chắc ăn thứ 2 thứ 3 rồi. Không, nhưng mà lý do gì khi em đã có nhà rồi, em làm chủ một cái công ty rồi mà em 2 năm ở không là sao? Dạ thì nói chung là công việc của em thì xây dựng thì tiếp xúc với những người lớn tuổi không à. Tại vì những người lớn tuổi thì người ta mới có tiền để làm nhà này kia chị. Rồi Quan nên điểm sai nha. không Mấy người nhỏ tuổi người ta cũng có tiền nhiều lắm, người ta cũng làm không, nhà nhiều nhưng lắm mà á. tại có lẽ là em không may mắn lắm nên là cũng chưa tìm kiếm được. Với lại ra ngoài đường thì cũng thấy nhiều bạn gái dễ thương lắm, cũng muốn là mình xin số làm quen chẳng hạn, nhưng mà mình tiếp xúc gần với người ta thì ở Sài Gòn thì nhiều cướp giật quá này kia, người ta cứ suy nghĩ là mình tiếp cận để giật điện thoại hay là tiếp cận để là nhìn mặt em có giống trộm cướp. Nhìn mặt em đâu có giống giật điện thoại đâu mà sợ trời. Mà lo không xa xây, quá trời. tức là không Dạ, xây được một cái thì- căn nhà nào của người lớn tuổi mà có con gái trưởng thành. Dạ đối với em thì rõ ràng lắm, đối tác là đối tác mà công chuyện làm ăn của mình thôi chứ mình cũng không dám đề cập tới. Mà mình có quyền có cảm tình chứ. Trời, cảm Dạ, tình để nhưng người ta mà quỹ tại hợp vì đồng nữa. cái lúc đó thì mình cũng chưa gặp ai mà có con gái lớn. Cũng có người mai mối cho em là cũng có bạn gái ở bên quận 5 thì cũng có nhà cửa đàng hoàng, nhưng mà tại cũng đi chơi coi phim 1-2 lần nhưng mà em cảm thấy không có cảm xúc với bạn ấy nên là em không quen. À là Dạ. thôi đúng không? Vậy thì bây giờ á, cái mẫu người con gái của em là phải như thế nào thì em mới có cảm xúc nè? Dạ em thì đơn giản lắm. Bạn gái thì ngoại hình là cao khoảng 1m50 trở lên, biết chăm lo cho gia đình, biết yêu thương cha mẹ hai bên và biết kính trên nhường dưới là được rồi chị. Còn về hình thức thì sao? Về hình thức là dễ nhìn là được rồi chị. Dễ nhìn là được. Dạ. Rồi em dễ dãi vậy luôn á hả? Sao gì Dạ. dễ nhìn mới khó đó. Cái dễ nhìn đó mới dễ mà mới khó đó nha. Sao là dễ nhìn chưa biết nha. Không phải đơn giản đâu. Cưng nghe vậy cưng thấy sao cưng? Dạ không biết tiêu chuẩn dễ nhìn của bạn là như thế nào. Đó. Nói nghe nè. Trời ơi. Rồi tự dưng tới lúc mà đi tìm kiếm một nửa kia của cuộc đời mình thì lại gặp một cô gái trinh nguyên như vậy, trong trắng mà duyên dáng mà giỏi giang như vậy, thì em có thấy là giống như là em bắt được là trúng số không? Dạ thì em cũng nghĩ vậy ạ. Tức là ông bà độ em đó đúng không? Dạ đúng rồi. Người Chứ ta ở đâu nói ra? là, dạ người ta nói là ở hiền gặp lành nên chắc là Chắc em ở hiền thiệt, cái chị cũng chắc là em ở hiền thiệt luôn á. Trời ơi. Ở hiền mà sao gặp mấy người kia ta tưởng đâu giật điện thoại không? Rồi con bé này sao nè, giờ cái mẫu người lý tưởng chưa yêu bao giờ thì giờ suy nghĩ coi cái hình mẫu lý tưởng của mình phải như thế nào. Dạ em suy nghĩ, em hy vọng bạn nam lý tưởng là về ngoại hình thì cao trên 1m6 là được, không quá béo, râu không dài, tóc không dài, răng không súng. Về tính cách thì em hy vọng bạn sẽ là một người chững chạc, trung Gì tình. nói lại coi em. Dạ. Tóc không dài, răng không dài, Râu không dài ạ. Tóc không dài, râu không dài, răng không súng. Ông tả một cái ông già nào đó không biết luôn. Trong đầu em tả một cái tả tưởng nó chắc ông già cũng 90 mấy Không, rồi. không ạ, không râu và không tóc. thì hiểu rồi. Dạ. 30 tuổi ở đâu ra mà răng súng? Dạ. Hay. Rồi 30 tuổi sao để râu chi? Đúng Dạ, không nè? thì có nhiều bạn có style lạ lắm ạ. À. Dạ. Có hết luôn á ha. Có đủ luôn rồi đó. Mình có tới 90% những cái yêu cầu mà bạn gái Dạ. đòi hỏi. Thôi mình người Hỏi thân ý kiến đi người ha, thân đi. hỏi ý kiến người thân đi. Này bé đi với ai nè? Dạ, hôm nay em đi chung với là chị Hai và cô ruột ạ. Chị Hai với cô ruột. Dì đây với chắc cô là là chị coi Hai như đúng mẹ không? rồi ha. Dạ, Đó, con nhìn chào chị dì, Hai. chào cô ạ. Nhìn chị Hai là ra em gái nha. Dạ, em xin kính chào quý vị khán giả, kính chào chị Hồng Vân, anh Huyền Linh. Em là cô Sáu của cháu Hoa. Cô xin chào con. Dạ. Thì ở trong gia đình á, bé Hoa là một cái đứa cháu cực kỳ ngoan, lễ phép và rất là có hiếu. Và chắc là anh Huyền Linh với lại chị Hồng Vân cũng thắc mắc là sao 30 tuổi mà cháu nó không có một mối tình. Đúng rồi. Thì một phần chắc cũng là do cái gia đình nhà em á sống theo cái nho giáo nhiều, nên là cháu đi làm rồi về
chứ cũng không có được đi chơi nhiều. Và em nghĩ đó là cái nguyên nhân chính. Mà cũng có thể là cái duyên của cháu nó cũng chưa có tới. Và Sáu thấy cái bạn nam bên này á, qua cái trao đổi á, thì Sáu có cảm giác bạn hiền, có cái sự hiếu thảo, và đó là cái tiêu chí mà Sáu thường nói với con. Thì nếu như có cái cơ hội thì có cái sự cảm tình lẫn nhau, thì cô hy vọng là hai cháu sẽ cho nhau cái cơ hội để tìm hiểu. Dạ, cảm ơn cô. Xin cảm ơn Sáu nha. Rồi em đi với ai? Dạ em đi với mẹ và một bạn thân của em ạ. Rồi chào cô. Dạ, xin chào MC Quyền Linh, MC Hồng Vân ạ. Dạ, chào chào cháu cô. gái ạ, và chào gia đình bên nhà gái ạ. Tôi là mẹ của Lương Đình Thanh ạ. Là con trai, tôi có một đứa con trai. Còn gia đình tôi á là con gái đã có nhà cửa đầy đủ rồi, gả hết rồi. Giờ còn có mỗi hai mẹ con thôi. Và cháu ạ, là phải làm dâu đấy, có mỗi hai mẹ con. Dạ. Thế Còn bé về có gia ngại làm đình dâu á, không? thì Bé con có- về thì việc gia đình á thì cũng đầy đủ hết rồi. Dạ. Giờ chỉ cần một đứa con dâu nữa thôi. Dạ. Thì cô mong con á, thì các con á tìm hiểu nhau rồi tiến tới. Dạ, con cảm ơn cô. Trời ơi, con nói vấn đề làm dâu cho bác gái nghe đi. Em có ngại không? Dạ, thật sự thì đạo hiếu là phải giữ dù cho ba mẹ mình hoặc là gia đình chồng. Cho nên thật sự mà nói con không ngại cái vấn đề đó. Vân thấy là dành cái không gian này cho hai trẻ Được đi. rồi đó, đúng rồi bà mối. Mở rào. Anh chào em. Dạ, chào anh. Lần đầu gặp mặt là anh có món quà tặng em. Dạ, em cảm ơn anh ạ. Đưa đây, đưa đây, đưa đây. Dạ. Trời ơi. Lần đầu gặp gỡ em cũng xin tặng anh đem một cái chậu cây kim ngân với lời chúc là chúc anh may mắn và thành công. Rồi, anh cảm ơn em. Anh cũng có một bài hát tặng em nữa. Anh thì hát không hay nhưng mà anh có một đoạn bài hát rồi anh gửi tặng đến em. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng vào mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tỉnh giấc, người đầu tiên trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu yêu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dạ, xin hết. Dạ, em Trời cảm ơn anh. ơi. Coi như là hôm nay mẹ cũng mặc đồ giống như là đi cưới dâu luôn rồi đó. Hôm nay mẹ đẹp lộng lẫy luôn á mẹ Gái ơi. em cảm giác thế nào trong cái khoảng thời gian quá ngắn như thế? Dạ, rất là bất ngờ và rất là bồi hồi hiện tại. Tại vì rất thực sự là bồi hồi lắm ạ. Rất là Xúc động ngạc nhiên. không? Dạ Xúc có. động không? Xúc động Dạ là có. vì cái nhẫn hay là vì cái tình cảm? Dạ, Vì tức người là ta. dạ, đúng rồi, là vì tình cảm của bạn. Người ta đưa coi cái nhẫn coi. Trời ơi, quan tâm cái Trời nhẫn ơi, chi? đẹp quá, đẹp thì người ta phải khen chứ. Người ta quan tâm cái Trời tình cảm, cái mà quỳ gối xuống đó hát bài hát, cái đó mới là quan trọng. Dạ. Cưng quá trời cưng Trời vậy. ơi, tuyệt Bây giờ vời luôn. một người thì trao nhẫn, một người thì nhận nhẫn, rồi tôi với ông làm gì bây giờ? Cái nút còn là cái gì nữa đâu? Bây giờ để cho hai trẻ trao đổi chút xíu đi. Dạ. Đó, cảm giác thế nào khi mà em gặp mặt bạn gái, em nói đi. Dạ. Đứng sát lại gần nhau, đứng sát lại gần nhau, nắm tay nhau Anh nói có đi. cảm xúc không ạ? Nói đi, hai đứa nói cảm xúc với nhau đi. Nói chung là cái mà nhìn đầu tiên thì anh cảm thấy em cũng là một người rất thích hợp với anh cảm thấy rất thích. Dạ, em cảm ơn anh. Anh hy vọng là anh là mối tình đầu tiên của em và cũng là mối tình cuối cùng để đi đến suốt cuộc đời. Dạ, em cũng Ôi, mong được điều vỗ đó tay ạ. luôn, trời ơi. Hỏi bạn giờ mình hẹn đi bầu bàn sao đó, nói đi.
Hiện tại thì em đang ở Bào Bàng, thì em ở Lái Thiêu, thì em đi làm ở Bào Bàng, em ở trên đó luôn hay em về nhà? Dạ, một tuần tối thứ Tư, tối thứ Bảy và ngày Chủ nhật em sẽ ở nhà là ở Thuận An ạ. Là em ở Thuận An hả? Dạ đúng rồi. Còn bình thường là em ở Bào Bàng là em ở trên đó luôn hả? Dạ, em đi làm thì ở ký túc xá của công ty cho nó gần, thuận tiện hơn. Thì nếu như vậy thì một tuần mình hẹn hò thì em muốn là mình sẽ gặp nhau mấy lần? Dạ thì cuối tuần với lại những cái dịp buổi tối thì có thể, không biết là tại anh thì công việc có thể sắp xếp được không, mà khi mà em thấy anh tự kinh doanh như thế là cũng bận rộn. Anh kinh doanh thì thoải mái lắm, về giờ giấc thì lúc nào em cần thì anh sẽ đến về. Dạ. Dạ, khi có thời gian rảnh anh thường hay làm gì ạ? Thì thời gian rảnh thì anh hay đi uống cà phê với bạn bè nè, lâu lâu thì có bạn bè rủ đi coi phim thì anh có đi coi phim. Dạ. Em có thích đi coi phim không ạ? Dạ có, nhưng mà do ít đi lắm ạ. Thích thì thích nhưng mà cũng ít có đi. Dạ, anh có thể cho em hỏi là khi mà trở thành một cái chỗ dựa chân một người khác á, thì liệu đó có phải là một gánh nặng và khiến cho anh mệt mỏi không? Không, anh hiện tại bây giờ là thực sự là muốn lấy vợ về để cùng xây đắp một hạnh phúc và cùng nhau để vượt qua tất cả, và đó là đối với anh là đó là một cái niềm vui. Dạ. Chứ anh không thấy gánh nặng gì hết. Dạ, để thì em suy nghĩ của em, một người phụ nữ dù cho có bản thân em thì em độc lập từ nhỏ, nhưng mà em cũng mong muốn là có được một người quan tâm và là chỗ dựa cho mình. Dạ. Cũng giống anh vô đây thì cũng tạo dựng sự nghiệp bằng hai bàn tay trắng và cũng có tính tự lập từ nhỏ, nên là tất cả mọi công việc trong gia đình anh đều làm được hết. Dạ. Hỏi em là khoảng chừng nào anh có thể đến với em được? Nếu như mình hẹn hò thì khoảng bao giờ thì mình tiến đến hôn nhân được? Dạ, thì để xem tình cảm hai đứa cùng sẵn sàng trong chuyện tình cảm thì có thể tiến đến hôn nhân ạ. Tức là tình yêu đủ lớn thì mình sẽ tiến tới hôn nhân thôi đúng không? Dạ. Em có thích có con sớm không? Nếu sau này mình cưới rồi thì em muốn là mình sẽ có bao nhiêu đứa con? Dạ, cái này chắc con cái em nghĩ đó là lộc trời cho ạ. Dạ. Trời cho nhiêu mình hưởng nhiều. 30 rồi đó. Dạ. Em 30, anh 31. Nói chung là mẹ cũng muốn có dâu lắm rồi. Hy vọng là em sẽ sớm đồng ý để cùng về chung một nhà với anh cho mẹ vui. Trời ơi, nhất gái hơn hai, nhì trai hơn một đó. Dạ. Rồi bây giờ người ta tặng nhẫn mình vậy, mình xúc động không thì mình biểu lộ cái cảm xúc của mình. Ví dụ như mình bạn kia đấy nắm tay cái rồi bên đây ngã nhẹ vô bờ vai cái đi. Trời ơi, ôm em cái ôm chặt vô. đó, ngã nhẹ vô bờ vai người ta gì đi. cô cho ôm em cái. Đứng yên nguyên coi, ôm chặt vô đứng yên nguyên coi. Dạ rồi ạ. Thấy sao? Em trai thấy sao? Dạ rất ấm áp ạ. Ấm áp không? Dạ. Em có thấy tim mình nó nhảy nhịp nhiều không em trai? Trời ơi, kỹ dạ, lắm. muốn nhảy ra ngoài luôn anh Quỳnh Linh. Nhảy ra ngoài luôn hả? Mà kỹ lưỡng lắm nha, coi như nè. Sức dầu thơm lắm luôn đó. Dạ. Đó. Rồi. Cưng ghê không? Thôi trở về ghế đi nào. Dạ. Bây giờ làm cái nói chung là làm cái gọi là thủ tục thôi, chứ còn nút niết bây giờ là Tôi thấy là em trai á cảm xúc đang rất là đong đầy, tim thì muốn nhảy ra ngoài luôn rồi, còn cảm xúc em gái thì cũng đã thấy được. Vấn đề quan trọng là em gái có bấm nút hay không, chúng ta chờ đợi điều đó. Em trai có bấm nút thì bấm luôn, còn tùy theo cảm xúc của bạn không gái bên cần kia. phải đếm gì đâu, nó hai đứa cảm thấy cảm xúc đầy đủ làm một cái bật thôi, không có đây. Đúng này, rồi. dạ. Chúng ta cảm giác thích chúng ta bấm luôn. Đó rồi đó Còn em bấm gái rồi luôn đó, rồi xong. Em gái thích đấy. Đó nè. Chúng ta đơn giản như thế. Dạ. Đó, nếu mà có con đầu lòng sẽ là đứa gái nè, ông tính hết trơn hết trọi rồi. Đó, tính hết rồi đó. Những cái nụ cười hết sức là hạnh phúc và một cái điều mà anh thấy rằng là ở hai đứa có sự chân thành với nhau, cái duyên mình đã gặp ở đây ha. Dạ. Bây giờ xin phép nè, đó, xin phép cô với dì của bạn gái, rồi xin phép mẹ ha, rồi cho tụi con bắt đầu hẹn hò với nhau, và con hứa điều gì đó
để cho hai bên người ta biết được đó. Bắt đầu đi. Dạ, tiên này xin phép dì với lại cô chị. Rồi cho hai đứa con hẹn hò. Con hứa là sẽ yêu thương và chăm sóc cho em. Gái nói gì với... Đây nói điều gì với mẹ đi nè. Dạ, con chào bác. Dạ, con cũng ngày hôm nay con cũng cảm thấy bản thân rất là có duyên khi mà có được gặp anh ấy, và tụi con sẽ nghiêm túc trong mối quan hệ này để tìm hiểu nhau, để có hy vọng là có thể tiến được xa hơn ạ. Dạ. Rồi, hay đó. Đây là cái duyên mà thấy rằng hai đứa rất là hợp với nhau. Dạ. Về nhiều mặt luôn. Chân thành với nhau nhá, suốt cả cuộc đời nhá. Dạ. Gì Vân? Vân bối rối Vân. Phải, bây giờ là phải hôn nhau. Đúng rồi. Phải hôn nhau đó. Với lại mẹ ơi, mẹ có muốn nói một câu gì không? Hôm nay thấy mẹ mặc đồ giống như là mẹ đi bắt dâu vậy đó. Mẹ thấy là đây đúng là con dâu của mẹ chưa? Cảm ơn chương trình ạ. Rồi mong các con hẹn hò với nhau rồi tiến tới. Dạ, rồi. Chắc chắn là như vậy rồi. Xin phép gì cho hôn? Phép gì cho cô cho hôn em? Dạ. Quấn quýt luôn rồi đó. Thấy tương lai tốt đẹp, sáng lạng rồi ha. Dạ. Tụi em hạnh phúc thì tụi anh cũng rất là vui, giống như cặp đôi đây, bạn đây vậy đó. Rồi, cố gắng tìm hiểu nha. Dạ. Cố gắng xúc tiến cho nó nhanh, là 30 tuổi rồi. Dạ. Nha. Rồi. Đây là những món quà mà chương trình dành cho các bạn. Đây là một voucher của thương hiệu Robot. Khi mà các bạn đi mua những cái đồ vật dụng mà làm mát trong gia đình ha, các bạn được giảm 50%. Đây là trình trị nám vậy đó, phiên bản vậy đó ha. Rồi. Đây là gì đó, công ty gì đó quốc tế Âu Việt gì đó, Stay Perfume gì đó. Rồi bây giờ ôm nổi không nè, bây giờ. Dạ. Đây là cái máy nước nóng hiệu Senton. Dạ. Nhập khẩu từ Mã Lai. Đây là hiệu nước nóng gì đó của Pháp, nhập khẩu từ Thái Lan. Các bạn sẽ được bảo hành miễn phí 1 năm, 1 đổi 1, trị giá là 7 triệu đồng. Dạ. Rồi. Hãy vững vàng để tiến tới hôn nhân các bạn nhé. Tất cả mọi món quà ngày hôm nay nó là một kỷ niệm không bao giờ quên. Rồi nhớ lái thiêu. Dạ. Bữa nào nếu hai đứa đi chơi đâu nhớ đem măng cục lên đây nha. Dạ. Rồi, chúc hai đứa hạnh phúc. Dạ, em cảm ơn chương trình, cảm ơn Quyền Linh, cảm ơn chị Hồng Vân ạ. Em gái đi trước. Đấy. Dạ. Biết quan tâm, nói chung là phải có chủ kiến của mình trong cuộc sống, với có bản lĩnh, và anh cái nữa là không được hút thuốc. Nhậu, anh hút thuốc ngay. Sao em hút thuốc hả em? Anh không hút em ơi. Rồi tốt, mừng quá. Nhậu thì biết, nhậu phải biết, nhưng mà phải biết điểm dừng. Chính xác đó em. Thế thôi ạ. Vậy thôi. Dạ. Đơn giản, vóc dáng ngoại hình. Ngoại hình thì cao 1m65 là được rồi. Rồi. Nói chung là không có điều gì khó hết trơn ha, không cần hút thuốc là được rồi. Bây giờ nếu được thì khi nào em muốn tiến tới hôn nhân? Em thì chuẩn bị tâm lý rồi, tất cả mọi thứ rồi, quan trọng là khi gặp nhau rồi tìm hiểu mà thấy hợp rồi hai người có thể không có đắn đo vấn đề gì thì có thể. Cái quan niệm này anh chia sẻ bạn cái cũ đó, cái vụ mà kiểu như an cư lạc nghiệp hoặc là đi làm, hai chồng phải đi làm có tiền rồi sau đó mới xây nhà, thì ý em sao? Em không quan trọng cái vấn đề đó, có nghĩa là nếu mà được thì hai vợ chồng lấy nhau về thì từ hai người từ vun vẹn cái gia đình của mình, chứ không nhất thiết là anh đó phải có cái này cái kia. Em không quan trọng vấn đề đó, vì em khá độc lập tài chính. Em có muốn làm dâu không? Dạ có. Thích làm dâu? Dạ. Rồi, quá tốt. Chào em. Dạ chào chị ạ. Bao giờ em tiến tới hôn nhân được? Dạ nói chung là trong thời gian ngắn nhất cũng được ạ. Ngắn nhất là bao lâu? Nói chung là tùy vào em và bạn nữ tìm hiểu nhau như thế nào. Em đã sẵn sàng tinh thần rồi mà chuẩn bị mọi thứ chưa? Dạ. Bạn gái nói giờ muốn 6 tháng nữa được không? Dạ rất sẵn sàng ạ. Lấy nhau về mình sẽ sống ở đâu em? Dạ hiện tại thì em đang làm việc ở Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Thì hiện tại bạn ấy em ơi, quận 12 làm việc quận 12 vậy gần quá rồi. Rồi bạn trai giới thiệu tên tuổi nghề nghiệp của mình đi bạn. Dạ em chào anh Quyền Linh ạ. Chào chị Cát Tường. Chào quý vị khán giả cùng hai bên họ hàng gia đình ạ. Em tên đầy đủ là Trịnh Văn Phương. Thì quê thì ở Thanh Hóa, sống và lớn lên tại Bình Phước.
và hiện tại đang là giáo viên ở Gò Vấp ạ. Ở ba nơi vậy đó hả? Dạ. Giáo viên dạy cấp mấy em? Dạ em cấp 2 ạ. Cấp 2 dạy môn gì? Dạ em dạy môn tin học ạ. Tin học hả? Dạ, tin thì học ạ. Tin học, vi tính đó. Dạ, tin Rồi. thì học, không tin thì không học ạ. Đúng rồi. Mời bạn nữ giới thiệu. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và cùng quý vị khán giả trong trường quay. Em tên đầy đủ là Hồ Thị Nhung. Năm nay em 28 tuổi cộng 1. Quê em thì ở Nghệ An, Quỳnh Lưu, Nghệ An và hiện tại bây giờ làm việc tại quận 12 ạ. Quận 12, em Dạ. làm công việc gì? Dạ, em là nhân viên kinh doanh bất động sản. Kinh doanh bất động sản. Ưu điểm, khuyết điểm của mình là gì nè? Điểm Dạ. mạnh, điểm yếu. Ưu điểm của em là một người phụ nữ theo kiểu truyền thống, người phụ nữ của gia đình. Biết quan tâm, chia sẻ việc nói chung bếp núc rồi việc của một người phụ nữ truyền thống đấy. Rồi, quá tốt. Quản lý tài chính cũng khá tốt. Nhược điểm của em là hơi nóng tính, rồi hơi nóng tính mà hơi vội vàng trong nhiều cả cái ăn nói rồi ăn uống hoặc là đi lại á, hơi khi nào làm cái gì cũng hơi nhanh. Hơi nhanh. Dạ. Chắc không hệ rồi. Rồi, bạn trai, ưu điểm khuyết điểm của em là gì? Dạ, ưu điểm của em thì em biết chơi nhiều môn thể thao khác nhau ạ. Biết hát ạ. Em khá là nhiệt tình trong với bạn bè và công việc. Còn khuyết điểm thì em dễ tin người quá nên đôi khi cũng dễ bị lừa. Bị lừa lần nào chưa? Dạ, có bị lừa một lần ạ. Lừa vụ gì? Chuyện tình cảm ạ. Hả? Tình cảm, em bị lừa tình cảm hả? Dạ. Cô nào lừa em vậy? Cô bé sinh mới 15 tuổi ạ. Trời đất ơi, cô lừa em sao? 15 tuổi cô lừa em kiểu gì? Tại em quen qua mạng. Rồi cô ấy lừa em là sinh năm 97 là 20 tuổi lúc đấy á. Sau đó em cũng cứ nghĩ là vậy, rồi cô ấy tỏ tình này, yêu đương này đó. Em cũng cứ nghĩ là thiệt. Rồi sau đó em điều tra rồi dần dần phát hiện ra cô ấy mới 15 tuổi ạ. Có gặp gỡ lần nào chưa? Dạ chưa gặp ạ. Hay quá, may thiệt. Vậy cũng chưa có lừa được gì. Em phát hiện ra có điều gì khả nghi nên em cố ý là muốn gặp mặt để xem có phải chứng thực không ấy. Coi như mạng ảo mà ha. Dạ, dạ. Rồi, đó là một trong bị lừa đúng không? Dạ. Rồi mà em nói em có là ưu điểm là hay hát hả? Không phải hay hát mà là em biết hát ạ. Biết hát không? Hát bài nào vui vui lấy không khí coi. Lấy không khí nha. Dạ, em xin hát bài Ngỡ của Quang Hà. Anh bỗng thấy nhớ em nhiều, anh thấy lòng trần lẽ loi, cô đơn cùng với đêm dài cứ trôi theo anh từng ngày. Em ơi giờ đây anh cần một bờ vai em ơi, nhưng không cạnh ai lúc này để anh có nơi tựa vào. Anh nhớ lại những kỷ niệm mà sao trong anh buồn thế. Anh nghe cơn gió đang về như em gần kề bên anh. Rồi. Được. Hát này hát tặng người yêu cũng được á. Sao? Bạn gái cảm nhận như thế nào? Dạ, anh hát cũng hay ạ. Hay ha. Dạ. Rồi, tình trường của em sao? Em có trải qua 2 mối tình nhưng mà dừng lại ở mức tìm hiểu thôi ạ. Còn nếu mà sâu sắc thì chưa có. Thế là chưa có một mối tình nào sâu đậm hết? Dạ. Vậy thì do lý do tại sao hả? Mình kén chọn hay là do hoàn cảnh hay là do như thế nào? Theo nhận xét của mọi người thì em hơi khó tính một xíu. Bởi khi em quen ai ấy, thì em quan tâm quá nhiều cho họ, quan tâm nhiều quá. Nên ra những cái mà em quan tâm thì họ chỉ biết nhận thôi, hoặc là không có sự đáp trả. Nên em cảm nhận không có sự quan tâm trở lại. Rồi bạn gái coi như là chưa có mối tình nào hết trơn á, mối tình sâu đậm là chưa có. Bạn trai thì sao? Dạ em cũng trải qua 2 mối tình ạ. Mối tình gần nhất thì do chia tay là do tụi em không có quen nhau, không có chung quan điểm ạ. Nên cũng có lẽ là do
Em học lập trình mà lập trình toàn bị lỗi không à. Quen mấy năm mà không có lập trình được? Dạ em quen 2 năm, hơn 2 năm xíu. Hơn 2 năm mà không lập trình được hả? Dạ nói chung là lúc đầu cũng đi tới từ từ rồi xong dần dần hướng tới hôn nhân. Rồi quan điểm của hai bên nó không có trùng lập. Không trùng lập về gì? Về quan điểm sống. Cụ sống sao em sống sao? Dạ phải cụ thể để mình rút kinh nghiệm trong mối tình này chứ. Dạ nói chung là cô ấy muốn thì có nhà cửa ngay. Còn em thì em nghĩ là không có nhà cửa ngay. Dạ em muốn có cũng được, nhưng mà em muốn là mình có một cái cuộc sống ổn định khoảng 1 năm trở đi rồi hãy mua nhà cho nó ổn định hơn. Tức là hai quan điểm khác nhau vậy đó. Bên có nhà, bên nó từ từ có đúng không? Dạ. Rồi. Mối tình thứ hai? Dạ đó là mối tình thứ hai ạ. Dài nhất đó, mối tình dài nhất rồi đó hả? Dạ. Rồi vậy bây giờ em muốn tìm một mẫu người bạn gái như thế nào? Bạn gái em muốn thì cứ như chị Cát Tường là được ạ. Thôi cao quá chị ơi. 4-5 năm trời mới nghe có một người nói muốn tìm vợ mà giống tôi. Trời ơi cảm ơn em. Dạ em nói giỡn thôi chứ em không dám mơ cao đâu chị ơi. Bạn gái em cần thì về ngoại hình thì khoảng 1m55 trở lên được rồi, đến khoảng dưới 2,5 m ạ. Rồi không đủ chỉ tiêu rồi anh ơi. Gì nữa không em? Có gì nữa không? Hay nhiêu đó thôi? Dạ còn ạ. Mà về tính cách thì biết lễ phép với người lớn là được rồi. Nhìn dễ nhìn xíu ạ. Rồi vậy đơn giản lắm, không có gì khó đâu. Bạn gái mình muốn tìm người bạn trai như thế nào? Em muốn tìm một người chín chắn, biết quan tâm, nói chung là phải có chủ kiến của mình trong cuộc sống, với có bản lĩnh, và anh cái nữa là không được hút thuốc. Nhậu. Anh hút thuốc không anh? Sao em hút thuốc hả em? Anh không hút em ơi. Dạ rồi, rồi cảm ơn. tốt. Mừng quá. Nhậu thì biết, nhậu phải biết, nhưng mà phải biết điểm dừng. Chính xác đó em. Thế thôi ạ. Vậy thôi. Dạ. Đơn giản, vóc dáng ngoại hình. Ngoại hình thì cao 1m65 là được rồi. Rồi. Nói chung là không có điều gì khó hết trơn ha, không cần hút thuốc là được rồi. Bây giờ nếu được thì khi nào em muốn tiến tới hôn nhân? Em thì chuẩn bị tâm lý rồi tất cả mọi thứ rồi, quan trọng là khi gặp nhau rồi tìm hiểu mà thấy hợp rồi hai người có thể không có đắn đo vấn đề gì thì có thể. Cái quan điểm đó anh chia sẻ bạn cái cũ đó, cái vụ mà kiểu như an cư lạc nghiệp hoặc là đi làm, hai chồng phải đi làm có tiền rồi sau đó mới xây nhà thì ý em sao? Em không quan trọng cái vấn đề đó, có nghĩa là nếu mà được thì hai vợ chồng lấy nhau về thì từ hai người từ vun vẹn cái gia đình của mình, chứ không nhất thiết là anh đó phải có cái này cái kia. Em không quan trọng vấn đề đó, rồi vì em khá độc lập tài chính. Em có muốn làm dâu không? Dạ có. Thích làm dâu? Dạ. Rồi quá tốt. Chào em. Dạ chào chị ạ. Bao giờ em tiến tới hôn nhân được? Dạ nói chung là trong thời gian ngắn nhất cũng được ạ. Ngắn nhất là bao lâu? Nói chung là tùy vào em và bạn nữ tìm hiểu nhau như thế nào. Em đã sẵn sàng tinh thần rồi mà chuẩn bị mọi thứ chưa? Bây Dạ. giờ bạn gái nói giờ muốn 6 tháng nữa được không? Dạ rất sẵn sàng ạ. Lấy nhau về mình sẽ sống ở đâu em? Dạ hiện tại thì em đang làm việc ở Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Thì hiện tại bạn ấy em ơi Quận 12 làm việc quận 12 vậy gần quá rồi. Gần. Vậy thì tạm thời tụi em sẽ ở Sài Gòn làm việc rồi khoảng 1-2 năm rồi tính tiếp, xem tình hình thế nào. Tình hình là tình hình gì? Dạ còn tùy thuộc vào có muốn làm tỷ phú hay không. Rồi mình sống có cần làm dâu không em? Em đang sống Dạ không ạ. Em đang sống em đang ở trọ với em gái, còn ba mẹ ở dưới quê. Thì muốn nhà cửa thì cũng mua được thôi. Dạ. Dạ lấy vợ về là ở chung với em gái luôn, em gái vẫn ở chung với mình luôn? Dạ chắc có lẽ là tách riêng. Tách riêng. Dạ. Rồi vậy được rồi ha. Nghe rồi hả em ha? Dạ. Không có làm dâu tại giờ không có ba mẹ ở đây. Dạ. Mẹ ngoài quê. Đơn giản, bên đây cũng rất đơn giản. Bên kia thế nào? Dạ, Chào em gái. Dạ. Bây giờ em nghe chàng trai bên nói chuyện em tưởng tượng xem anh bên đây như thế nào? Dạ em tưởng tượng ra. Không tưởng tượng được hả? Dạ. Hồi tối hôm qua có trăn trở, có nằm mơ gì không?
Dạ không trăn trở nhưng không ngủ được. Không ngủ được. Dạ. Chờ sáng hôm nay đúng không? Dạ. Sáng hôm nay mình kéo cái vách này ra mình gặp nhau thôi đúng không? Dạ. Anh bên đây anh cũng hiền, làm công nghệ, thành ra là đôi khi nó cũng hơi khô khan chút xíu. Dạ. Vậy thì em là phụ nữ, em có thích sự lãng mạn không? Em thích thực tế một xíu và nghĩ là đừng có lãng mạn quá, em thích chạy chậm. Dạ. Tức là khô khan cũng được đúng không? Dạ được. Năm nay cũng khô khan hả? Dạ em lãng mạn hay khô khan lắm. Dạ. Ha. Rồi em có yêu cầu gì bên đàn trai không? Anh đang ở trọ đó, em có yêu cầu nhà cửa gì giống như mấy người trước không? Dạ không ạ. Không đúng không? Dạ. Hai đứa lấy nhau về ở trọ cũng được. Tất nhiên là phải 1-2 năm gì đó, nếu mà lấy nhau ấy 1-2 năm phải ổn định để kiếm một chỗ tổ ấm, thì sau này sinh con thì con đỡ vất vả. Đúng rồi. Khoảng bao lâu thì ta có thể xây tổ ấm được em? Tức là xây nhà đó. Xây nhà thì khoảng 1 đến 2 năm ạ. Rồi 1-2 năm được rồi. Khoảng 1 năm. Bây giờ tạm ở trọ đi, hai đứa coi như thổi cơm chung, dành cùng dụm vốn ha. nhau mình làm nhà nha. Dạ dạ. Rồi ổn định. Hôm nay mình có đi với người thân không em? Dạ em đi anh rể với chị gái và các anh chị trong cùng công ty ạ. Rồi cho chị gặp anh chị của em. Dạ anh rể. Rồi cho gặp anh rể. Dạ. Em xin chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường cùng toàn thể khán giả có mặt trong hội trường ngày hôm nay. Chào em. Em xin giới thiệu, em tên là Hưng, là anh rể của Văn Nhung. Thì nói về tính cách của Nhung á, thì trước giờ thì Nhung sống rất là nhiệt tình. Anh em thì gọi cái là có liền rất là vui vẻ nhiệt tình, nhưng mà tính có cái nói chung điểm yếu là cũng hơi nóng tính, gọi là chưa được khéo léo. Còn nói về bạn trai phía bên này thì em thấy về bạn về tính cách rồi công việc rồi mọi thứ cũng tương đối là ok ạ. Nói chung nếu mà hai em mà đấy thì nói chung anh chị cũng đồng tình ạ. Rồi em xin cảm ơn. Chị Dạ, cái cảm mơ ơn là anh. gì của rồi cho gặp chị gái đi. Nói vài câu đi với em Nói gái đi, đi. nói đi. Nãy giờ ngồi nói đi, nãy giờ thấy cảm động đúng không? Hình như là chị gái muốn khóc đó. Chị gái nói một câu gì chị gái? Tại sao lại khóc? Thấy em gái chuẩn bị lấy chồng khóc hả? Em nói cho chị nói một câu đi, nói đi em đâu có gì đâu. Nói một câu với em gái mình thôi, để em gái mình chuẩn bị quyết định có bấm nút hay không nè. Được không chị? Được không kìa? Nói chung thì nhà em của em hơi khó. Dạ nên có thể nói là do bố em. Dạ. Nên, Bố có đưa ra yêu cầu gì khó hay sao chị? Đưa ra yêu cầu làm sao? không có chị, bố em thì cũng đừng nói đâu, nhưng mà hồi xưa bọn em đi học á thì ông mới bắt đầu học hành xong rồi, ý là phải học hành xong rồi có công việc ổn định Thì mới rồi được có bạn trai. đi cưới. Giờ công việc ổn định rồi thì ấy. Thành ra bữa nay chị gặp đối tượng nên chị vui đúng không? Có thể vậy. Vậy thấy anh bên đó thì sao? Có hợp với em gái mình không? Dạ thì em thấy cũng được, tùy hai đứa thôi. Tùy ha. Dạ. Hy vọng hai em đồng ý bấm nút chị còn vui hơn nữa đúng không? Dạ. Rồi cảm ơn chị. Trai đi với ai? Dạ em đi với mẹ và cậu và các bạn của em ạ. Ồ, có cả nhà luôn. Cho gặp chào mẹ cô bạn ạ. trai nào. Em chào bác. Em xin chào hai MC dạy thương Quyền Linh và cô Cát Tường. Dạ. Chào cô. Quý vị khán giả trong trường quay, tôi là mẹ của cháu Phương. Nói về cháu Phương thì là nói đúng là cháu thì là rất hiền lành, ngoan ngoãn, biết nghe lắng nghe và nghe lời kính trên nhường dưới, mà cũng nhường nhịn. Nói chung là như thế. Thì hôm nay là cũng do công việc cũng không chưa tìm được nửa yêu thương của mình, thì là cũng thứ nhất là cảm ơn chương trình là tạo điều kiện cho hai trẻ con của tôi là được gặp nhau. Thì là tôi thấy là cháu gái bên đây là cũng được, thì cũng mong sao là cho hai con là tạo điều kiện cho nhau để có chương trình để tiến tới xa hơn. Dạ, cảm ơn cô. Rồi chúng ta đã nghe ý kiến người thân hết rồi ha. Bây giờ là đến giờ phút hai bạn gặp nhau. Chúng ta sẽ kéo cái hàng rào này ra. Kéo hàng rào qua cho hai bên gặp mặt nào.
chào anh. Anh có bó hoa tặng em. Dạ rồi, em có cuốn sách tặng anh. Cuốn sách này em cực kỳ tâm đắc, nó nói về hạnh phúc. Trong đó thì hạnh phúc không phải là một điều gì lớn lao, mà nó chỉ là một những điều nhỏ vui vẻ trong cuộc sống là được rồi. Dạ, anh cảm ơn em. Dạ. Cuốn sách đó tựa gì vậy em? Mình nói gì Khi nói về hạnh phúc khi nói về hạnh phúc. của Rosie Nguyễn. Theo em hạnh phúc là như thế nào? Em trai? Theo em hạnh phúc thì nói chung là mình sẽ làm những gì có thể mà đem lại cuộc sống ấm no, rồi làm cho bạn gái mà cảm thấy là vui vẻ, tự nhiên, thoải mái nhất. Xin lỗi, anh Phương sinh năm bao nhiêu ạ? Anh sinh năm 87. 87. Em sinh năm bao nhiêu? Dạ em 89. Vậy Dạ. là quá hợp rồi. Anh ở đâu Thanh Hóa? Ở Thường Xuân, Thanh Hóa. Em biết bạn em cũng khá nhiều ở đó, nhưng mà em chưa về đó bây giờ, có đi qua rồi. Vì ngày xưa em học ở ngoài Hà Nội á. Thì không biết anh vào đây lâu chưa ạ? Anh vào đây từ năm 90. 90 à? Còn khá. Có là gia đình mình ở trong này luôn này sao ấy? Trong này hết. Còn em? Em ở ngoài Quỳnh Lưu, Nghệ An luôn. Gần sát với tỉnh Gia luôn đấy ạ. Vậy em vào đây bao lâu rồi? Em mới vào được hơn 3 năm. Hơn 3 năm. Dạ. Ở với ai em? Dạ. Ở với ai? Hiện tại bây giờ em đang ở với bạn cùng công ty, còn chị gái với anh rể với em trai thì đang ở Đồng Nai ạ. Theo anh quan niệm thế nào là gia đình, về gia đình ạ? Gia đình thì nó có nhiều phạm trù lắm. Thì chẳng là một cái nơi mà mình đi về để xây cái tổ ấm cho mình, gọi là gia đình. Anh có sẵn sàng chia sẻ rồi có nghĩa là phụ giúp vợ trong cái vấn đề phụ giúp gia đình làm? Cái này em yên tâm. Anh mọi việc trong nhà anh đều biết làm hết. Và anh sống tự lập khá lâu rồi nên những cái việc đó là ok lắm. Dạ. Cái em hỏi thêm một vấn đề nữa là theo anh trong một mối quan hệ thì cái gì quan trọng nhất ạ? Trong mối quan hệ thì quan trọng nhất là hai bên phải biết quan tâm, tôn trọng, chia sẻ lẫn nhau. Dạ rồi, cảm ơn. Kế hoạch đám cưới của mình như thế nào? Con cái, tài chính, mình bàn với nhau luôn đi hai bạn. Thì em không sợ làm dâu đúng không? Em không sợ vấn đề làm dâu. Vậy là ok rồi. Nói chung là ở đây anh không cần thiết là phải làm dâu. Dạ. Chỉ hỏi vậy thôi. Dạ rồi. Gia đình anh hiện tại bây giờ ở trong này thì ở đâu ạ? Ở trong này, ở Sài Gòn luôn hả? Bình Phước. Dạ rồi. Anh ở trọ. Dạ. Chúng ta hẹn hò thế nào? Ở đây quận 12 với Gò Vấp thì khá gần nhau rồi. Anh ở đường nào Gò Vấp ạ? Anh ở bên chỗ đường Quang Trung á. Quang Trung thì gần. Em ở chỗ nào quận 12? Em ở Phan Hớn, gần đây luôn ạ. Vậy quá gần luôn rồi. Dạ. Đi khoảng mấy phút là tới à? Dạ. Tiện quá ha. Dạ. Coi cặp này có bộ tiến lẹ luôn đi. Chúng ta hẹn hò một tuần được mấy lần? Công việc của em như thế nào để xin lỗi anh là bây giờ trong thời điểm này á, thì em có buổi tối em có đi học thêm tiếng Nhật, cho nên là thời điểm này em đang tập trung ôn thi để tháng 7 em thi, nên là cả tuần buổi tối gần như là em chỉ có rảnh tối chủ nhật thôi ạ. Nếu mà anh thông cảm thì không sao, ít nhất một tuần mình gặp nhau một lần là ok lắm rồi. Dạ. Chứ đừng có để cả tháng mới gặp một lần. Không, chắc không có chuyện đó đâu. Cảm nhận về nhau thế nào các bạn? Dạ. Lần đầu tiên ta gặp nhau đấy. Em cảm nhận về bạn nữ thì là một người biết quan tâm, biết chia sẻ, biết lắng nghe, và nói chung là mẫu người lý tưởng của em rồi. Còn bạn nữ cảm nhận về bạn trai như thế nào? Nói chung là nhìn anh cũng hiền, cũng có vẻ chín chắn. Còn nếu mà về tính cách sau này thì chắc có lẽ mình phải bấm nút rồi tìm hiểu ngoài, chứ giờ ở trên này cũng chưa tìm hiểu được nhiều. Nhưng mà lần đầu tiên gặp anh ấy em có cảm nhận gì không? Nó có rung động chút xíu gì không? Xíu thôi anh. Chút xíu. Em có rung động chút xíu nào với đối phương của mình không? Dạ có. Hay là bạn trai hãy làm cái gì đó, hành động, một lời nói gì đó nó quyết liệt hơn, tại bạn gái giờ đang còn mong manh lắm. Em có thể nói tỏ tình hay là cái mình suy nói nghĩ của mình
và mong muốn của mình với bạn gái? Dạ em thì Nói trực tiếp với bạn gái đi em. anh lập trình trái tim thường nó bị chắc là bị lỗi chỗ nào đó, nên bây giờ anh sẽ lập trình lại xem là cái trái tim lần này nó có được trọn vẹn hay không. Dạ. Hay quá. Gì đấy? Anh dạy về tin học và về lập trình. Đây là cái bài lập trình trái tim của anh. Em có thể đoán được cái ý anh muốn nói ở đây là gì không? Gặp nhau trên đời đã xem như là cả duyên, nhưng đi cùng nhau hay không là sự lựa chọn. Em hiểu. Cần gì nữa không em? Mình hãy cho nhau cơ hội. Đây là kết quả. Rồi. Dạ, cảm ơn. Đọc đi em, đọc đi. Đọc lớn lên chị nghe với. Cái này đọc rồi. Gặp nhau trên đời là đã xem như là cái duyên, nhưng đi cùng nhau hay không là sự lựa chọn. Mình hãy cho nhau cơ hội em nhé. Đây là lời anh muốn nói với em. Dạ rồi, cảm ơn. Rồi ngồi xuống đi hai bạn. Lời muốn nói với em sao không giao cho em luôn, lấy lại nữa vậy? Dạ cảm ơn. Nào chúng ta ngồi vào ghế và chuẩn bị. Đến bây giờ phút rất là quan trọng nha các bạn. Cái bấm nút ở đâu? Bấm nút nha, đặt tay vào nút bấm và quyết định. Bây giờ chúng ta có thể nói vui vẻ, có thể đùa với nhau, có thể nói chơi, có thể nói mông lung, nhưng đã đến lúc chúng ta phải suy nghĩ thật kỹ về cái mối quan hệ này. Bấm nút là chúng ta có thể đi đến hôn nhân với nhau. Bấm nút là chúng ta đã trao duyên cho một người đối diện. Đã trao duyên rồi không lấy lại được nha. Thành ra quyết định suy nghĩ cho nó kỹ. Chúng ta có 30 giây suy nghĩ, bắt đầu. 1 2 3. Hết thời gian. Nắm tay cho em gái. Cô gái bấm rất nhanh, có lẽ là rất là quyết liệt đúng không? Em đang suy nghĩ gì em gái? Em đang suy nghĩ là tại trên sân khấu này nó thời gian khá là ít, cho nên là nếu để mà quyết định trong một cái gì đó mà chưa tìm hiểu họ tính cách hàng ngày hoặc là họ va chạm cuộc sống nào thì mình quyết định hơi vội vàng, nên em tự cho mình có cơ hội và cho anh một cơ hội để tìm hiểu ngoài xem nào. Và kỷ niệm đáng nhớ của ngày hôm nay, ngày lần đầu tiên hai bạn gặp mặt và đã tỏ tình trên sân khấu này và bấm nút hẹn hò. Mời bạn trai hôn bạn gái. Dạ anh xin phép. Anh hôn chán rồi. Nói với chị câu gì đi. Đó, chị gái đang ngồi xúc động kìa. Dạ em sẽ cố gắng tìm hiểu em gái chị một cách nghiêm túc nhất và hy vọng là sẽ tiến tới được hôn nhân. Hay lắm. Quan trọng là cái câu là em phải tìm hiểu cô em gái của chị một cách nghiêm túc nhất nha. Mình nói gì khi mình hạnh phúc gửi lại cho bạn nha. Dạ. Và mình nói gì trong rạp xem phim vào đó hẳn nói. Không nói gì hết. Khi xem phim các bạn sẽ nói những lời yêu thương với nhau ở cụm rạp Cinebox 212 Lê Chiến Thắng. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Dạ. Quà tặng dành cho hai bạn là một couple trị giá 1 triệu đồng. Đây là phiếu quà tặng đến từ thương hiệu thời trang Couple TX. Chương trình sau tặng đất với tận nhà luôn á. Gửi tặng hai bạn máy nước nóng hiệu Senton. Dạ. Một máy nước nóng hiệu Atlantic với tổng trị giá quà tặng là 7 triệu đồng. Gửi tặng hai bạn. Phần quà đặc biệt là một chiếc Max TV cao cấp UVC trị giá 9 triệu đồng sẽ thuộc về các bạn nếu như các bạn đồng ý kết hôn với nhau. Cảm ơn. Chúc các bạn hạnh phúc nha. Rồi cố gắng tìm hiểu và Rồi. tiến tới hôn nhân nha. Dạ. Cảm ơn hai bạn. Đây còn gì đó, cái giải mã gì đây nè. Giải mã lập trình gì tình gì Dạ đó. rồi, cảm ơn. Rồi nắm tay nhau đi hẹn hò đi hai bạn ơi. Quà nhiều quá.